Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào phần chữ trong Inode. Để muốn đi vào phần chữ trong Inode thì mình sẽ tạo cho các bạn xem một cái khổ giấy. Ok, lúc này thì các bạn sẽ để ý lên màn hình thì chúng ta sẽ chọn vào New File, chính là tạo khổ giấy nhé, các bạn nhớ nhé. Và khổ giấy thì mình luôn luôn để mặc định là A4. Các bạn có thể chọn là A4 và tất cả các thông số là một chiều là 21 và một chiều là 29.7. Khổ giấy này là khổ giấy 5 dòng. Và tất nhiên là như mình chia sẻ cho các bạn là cái Inode thì nó sẽ rất là hợp và mạnh với những cái sản phẩm thiết kế có kích thước tầm trung. Còn kích thước tầm lớn hơn thì nó sẽ dùng Corel. Corel là thiết kế bảng biển, backdrop, sân khấu, những cái gì mà kích thước to thì người ta sẽ dùng Corel nhé. Và tất nhiên là cái Corel thì nó sẽ gắn liền với thế hệ 7. Những cái người mà đầu 7 thì người ta vẫn dùng Corel rất là nhiều. Và ở một số cái vùng quê xa so với thành phố đó thì người ta dùng Corel rất là nhiều, nên là bạn nào mà nếu mà theo thiết kế về bảng biển quảng cáo thì người ta dùng Corel. Còn bình thường thì cái chương trình Corel và Inode thì nó vẫn có sự giao thoa lẫn nhau và song hành sang nhau. Đó, có nghĩa là thằng Inode thì nó sẽ import trực tiếp từ file thằng Corel thì import trực tiếp từ file Inode, còn Inode thì sẽ là lấy file Corel xuất ra là export, là RAM file AI thì nó sẽ lấy vào được bình thường. Nhưng ở đây lưu ý một tí là khi lấy một file Inode sang Corel thì các bạn sẽ phải lưu cái version nó thấp xuống, là Inode có thể là Inode 9, thì như vậy thì cái hiệu ứng nó sẽ bớt đi. Phần thứ hai nữa là cái hiệu ứng thì các bạn nhớ là đừng dùng quá nhiều hiệu ứng trên cái phần Inode, sau đó bạn chuyển sang Corel thì nó sẽ bị lỗi nhá. Nên là cái này mình cân nhắc là cái gì mình làm được trên Inode thì mình làm, còn cái nào mà không làm được thì mình sẽ sang Corel và làm tiếp, như vậy thì nó sẽ an toàn hơn cho các bạn nhá. Ok, thì lúc này thì các bạn sẽ nhìn vào đây thì mình sẽ tạo ra một khổ giấy nhá. Rồi chúng ta sẽ chọn vào đây khổ giấy này. Rồi, sau khi đã có khổ giấy xong thì các bạn nhớ là cái phần text trong cái thiết kế của Inode của chúng ta nó được ký hiệu là chữ T. Và trong cái chữ T thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là nó sẽ có nó có rất nhiều loại T. T số 1, T số 2, T số 3, 4, 5, 6, 7, có 7 loại T cơ. Nhưng thực chất bản chất thì nó sẽ dùng khoảng 1, 2, 3 và 4 thôi. 4 loại T là chính, còn tất cả những T còn lại thì nó cũng tương tự nhưng nó chỉ khác nhau về thuộc tính thôi. Nên các bạn tập trung cho tôi, nhưng riêng T số 1 thì lại rất là quan trọng nhá. Và các bạn sẽ ghi về cách sử dụng này. Khi muốn sử dụng các công cụ T thì mình sẽ ấn vào công cụ T như bình thường, và chúng ta sẽ nhìn thấy cái mũi tên của chúng ta nó có một cái biểu tượng giống như cái chữ T hoặc chữ Y đó. Và cách dùng thì rất là đơn giản thôi. Bạn nhớ một điều rằng là bạn sẽ phải tích vào đây cho tôi. Và khi tích một cái vào màn hình, nó khác so với cái việc là bạn dùng T bạn rác ra một cái vùng, nó khác nhau. Nên các bạn lưu ý cho tôi là tích vào một cái thì thường thường nó chính là tiêu đề của cái thiết kế, tiêu đề của nội dung của thiết kế của chúng ta. Thì cái này gắn liền với banner, poster, rồi những cái là nội dung của cái tạp chí, rồi nội dung của nhãn mác thì nó sẽ có một cái tiêu đề chữ. Và cái chữ đấy thì nó rất là ngắn, nó không như là text văn bản. Nên chính vì vậy mà đối với text tiêu đề thì người ta sẽ có cách dùng là chọn vào text và tích thẳng vào màn hình. Được chưa? Sau khi tích thẳng màn hình thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào vị trí là gì ở phím V. Và sau khi trở về phím V thì tôi sẽ kéo nó to ra bằng giữ Shift thì nó sẽ là như thế này. Đó, các bạn nhìn chưa? Và theo nguyên tắc thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái text của chúng ta nó sẽ là vậy cái thuộc tính của nó là sao, và khi mà đánh vào một cái text thì chắc chắn nó sẽ phải liên quan đến nội dung. Nội dung của cái thiết kế của chúng ta là gì? Nội dung là lấy từ một cái poster, lấy từ một cái banner, nội dung content nó là gì để chúng ta đánh vào nội dung của thiết kế của chúng ta. Và cái nội dung của chúng ta sau khi mà chúng ta đánh xong thì cái bước thứ hai của các bạn là bạn sẽ phải chọn cho tôi là cái phông chữ. Và cái phông chữ đấy nó phải, thứ nhất các bạn tiêu chí cho tôi là nó phải phù hợp với ngành nghề. Ok, chúng ta sẽ chọn một cái theo ngành nhá. Đó, phông chữ theo ngành nghề. Ví dụ làm về nhà hàng thì phông nào, làm về mỹ phẩm là phông nào, làm về thời trang là phông nào, làm về nội thất là phông nào.
thì các bạn nhớ cho tôi là các bạn chỉ cần search cho tôi là cái phông chữ cộng với cái ngành nghề này, và cái ngành nghề này người ta sẽ đánh bằng, đó là tất cả những cái này nó sẽ đánh bằng tiếng Anh nhá. Các bạn tìm trên mạng thì các bạn sẽ đánh tiếng Anh. Đây, tiếng Anh. Sau khi đánh tiếng Anh xong thì bạn có thể vào Google, vào một số cái trang web nó gọi là cho tải cái phông chữ của các bạn về thì các bạn tải. Còn có những trường hợp phông chữ của chúng ta là không có tải miễn phí thì chúng ta phải mua. Trường hợp thứ ba là chúng ta có thể đi xin cộng đồng về thiết kế, người ta cũng có thể có những người ta hào phóng người ta cho các bạn. Đó. Và cái phông chữ này các bạn nhớ là cái phông chữ thì chắc chắn phải chuẩn rồi. Và chúng ta có một cái yếu tố rất là quan trọng nữa là các bạn nhìn ở đây. Đôi lúc thì chúng ta sẽ lấy phông chữ nó nằm ở đâu. Đúng không ạ? Đây tôi sẽ cho các bạn xem. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Rồi. Tiếp theo cái phần tiếng Anh này các bạn sẽ xuống dòng mà bạn đánh dấu cộng cho tôi lần thứ hai. Thì cái phông chữ này là lấy. Các bạn có thể lấy một cái phông chữ theo bằng cách là đây, tôi sẽ đánh như thế này. Thì theo logo đó nhá, logo của thương hiệu. Và thứ ba nữa là F. Cái phông chữ của chúng ta là phải có hỗ trợ. Tiếng Việt. Hay người ta gọi Việt hóa. Còn nếu mà của chúng ta không có tiếng Việt mà phông chữ thế là tiếng Anh thì khi làm về nội dung tiếng Việt phải chế dấu. Ok, các bạn hiểu cái phần này của tôi nói chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu thầy ạ. Dạ vâng, hiểu ạ. Ok, vậy thì chắc chắn là chúng ta muốn làm được chữ tốt thì các bạn sẽ phải search một cái từ khóa cho tôi là phông chữ theo ngành nghề. Ví dụ như là phông chữ về nội thất thì mình sẽ search bằng tiếng Anh là phông chữ thêm từ nội thất đằng sau như bằng tiếng Anh. Thì sau đó mình lên trên mạng mình search là download phông chữ. Được chưa? Rồi, phần thứ hai nữa là tôi sẽ đưa đến các bạn một cái trang web. Và cái trang web này thì tôi cũng đã lưu rồi. Đó. Tôi nói thật cho các bạn biết là những cái phông chữ nào mà web hay thì là mình đây. Các bạn có thể chọn vào cái phông chữ như thế này. Ok, chúng ta chọn vào đây. Chúng ta cũng chả cần phải giấu giếm ai cả. Chúng ta cứ đánh thoải mái thôi. Đây là một cái phông, đây là một cái đường link trang web để cho các bạn tìm hiểu phông chữ. Tôi thấy là trong cái trang này thì nó rất nhiều những cái phông chữ khá là đẹp. Và nó rất là dễ làm. Nên là chính vậy mà các bạn có thể chọn lựa cái phông chữ này như là sao. Được không ạ? Rồi, tiếp theo tôi sẽ giới thiệu rất là cặn kẽ cái này nhé. Các bạn nhìn này, lúc này tôi sẽ chọn vào một cái biểu tượng của cái trang web. Và trang web lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ share cái màn hình lại để new share, và tôi share cái màn hình trên đây. Rồi, sau khi vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái trang đa phông free. Và đây là những cái phông chữ mà rất là quan trọng nha. Ok, cả lớp mình có nhìn thấy điều này không nhỉ? Alo. Dạ có thầy ạ. Và các bạn nhớ một điều cho tôi là tất cả những cái phông dạng này thì không phải phông nào là chúng ta cũng dùng được là bằng tiếng Việt. Các bạn nhớ cho tôi cái điều này nhé. Các bạn hiểu cái này chưa ạ? Và chúng ta sẽ chuột phải vào màn hình, tại vì tôi dùng cao cấp thì tôi có dịch ra tiếng Việt, nhưng mà cũng có thể tôi sẽ chọn tiếng Anh cho các bạn. Thì ở đây nó sẽ có hai cái phông đặc trưng mà trong thiết kế đồ họa người ta hay dùng, đó là phông sans serif và serif nha. Các bạn nhìn hai cái phông này của tôi chưa? Alo. Dạ có thầy. Rồi, vậy thì đây là thực ra bản chất thì là khi mà dùng phông chữ thì các bạn có thể dùng một phông và nó có các thuộc tính của nó. Ví dụ tôi chỉ dùng một phông chữ thôi, tôi không muốn dùng nhiều phông trong cùng một thiết kế.
Nhưng phông đấy của tôi lại có các thuộc tính là nó có nét mảnh, rồi nó có nét dày, nó có nét vuông, rồi hẹp ngang, hẹp dọc, đấy, tròn trịa. Thì đây các bạn sẽ nhìn thấy tôi ấn vào Sanskrit. Các bạn sẽ nhìn thấy phông Sanskrit thì đây là những cái phông gì ạ? Nào các bạn có nhìn thấy đây là những phông gì không ạ? Alo? Alo, cả nước mình có nhìn thấy cái điều này không ạ? Dạ có thầy. Phông Sanskrit là những phông không có chân, là nó trơn tuột này, các bạn nhìn thấy chưa? Vuông thành sắc cạnh trơn tuột, không có cái chân nào cả. Nó không có đoạn vo tròn rồi nhọn nhọn góc ở các góc đấy. Các bạn có nhìn thấy này chưa? Từ trên dưới chưa? Alo? Dạ vâng ạ. Thì những cái phông này rất là quan trọng trong giá trị một số ngành nghề. Các bạn có thể làm cho nội thất, các bạn có thể làm cho âm nhạc, rồi các bạn có thể làm cho thể thao, các bạn làm cho những sản phẩm thiết kế online. Bởi vì là khi lên trên mạng thì cái góc cạnh nó càng ít thì người ta nhìn càng dễ. Các bạn nhớ cho tôi cái phông đó là phông gì? Chúng ta đang vào một cái phông đó là phông không có chân. Nhìn thấy phông không có chân chưa? Nó dịch ra tiếng Việt là phông không chân, là không có chân, trơn tuột nhá. Các bạn nhìn thấy chưa? Đấy. Rồi phần thứ hai nữa là chúng ta sẽ có một cái phông gọi là phông gì? Có chân. Có chân nghĩa sao ạ? Nó có sự khác biệt. Đây ạ. Ok, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo. Dạ có thấy thầy. Rồi thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là những phông này thường thường có chân, nó sẽ thể hiện được một số sản phẩm cho sự mềm mại, mỹ phẩm, và nó sẽ có cảm giác nhé, tạo ra cảm giác cho người xem là nó có bề dày lịch sử, trang trọng, lịch sử nhá, mềm mại, uyển chuyển. Đó, vậy thì một số ngành nghề của chúng ta nó sẽ phù hợp với cái ngành nghề này. Nên các bạn sẽ có sự khác biệt là nó sẽ có cái biểu tượng là đây là những cái chân đây ạ. Nhìn thấy chưa? Nó sẽ có những cái vát góc ra một tí, thì đấy là phông không có. Và thường thường là phông có chân này dùng cho sản phẩm online nó sẽ yếu hơn so với, tất nhiên vẫn dùng được online nhưng nó sẽ yếu hơn so với những phông không chân, bởi vì người ta dễ nhìn dễ đọc. Nên cái nội dung khi mà các bạn thiết kế thì nó phải dễ nhìn dễ đọc nha. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Ok, bây giờ thì tôi sẽ tiếp tục cho các bạn xem một số cái thuộc tính là chúng ta chọn vào ổ E, chúng ta chọn vào 19. Những ok, chúng ta sẽ chọn vào một số cái thuộc tính như sau. Những cái nguyên tắc mà các bạn cần biết về một cái phông chữ nha. Đây ạ. Thì cái nguyên tắc như vừa rồi tôi có nói cho các bạn là có hai loại phông. Phông thứ nhất là phông có chân và phông thứ hai là phông không chân. Rồi, chúng ta sẽ có một cái thuộc tính nữa cho các bạn, đó là khi tôi chọn vào biểu tượng. Đây ạ. Tôi sẽ chia sẻ tiếp cho các bạn một cái nữa. Như xe, và chúng ta sẽ share trên cái màn hình của cái này. Rồi, cả lớp mình nhìn thấy cái về phông chữ này chưa? Những điều nguyên tắc cần biết khi về chữ này. Thì thứ nhất là trong cái chữ của chúng ta khi đánh ra ấy, nó sẽ có một cái thuộc tính như sau. Các bạn sẽ nhìn thấy rằng là tại sao cái khoảng cách nha, các bạn nhìn thấy khoảng cách của từng từ của chúng ta khi đánh ra nó phải là gì? Nó phải là quy chuẩn chứ không phải lộn xộn. Các bạn sẽ nhìn sang bên tay trái của chúng ta, nó có một cái chữ D và một cái chữ L cao, nó rất là sát nhau, còn bên này thì nó sẽ đều hơn. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Đấy, thì nó theo đúng nguyên tắc là nó phải đúng cái trật tự khi mà đánh ra để chúng ta có thể dùng chuẩn xác nhá. Phần thứ hai, không được làm cho một cái từ của chúng ta là cái co giãn giữa các từ nó sẽ không bằng nhau, nó cứ lộn xộn cho các ký tự đấy, chữ T, chữ H, chữ Y, chữ S. Các bạn có nhìn thấy bên tay trái chưa? Nó có khoảng cách là không giống nhau nhá. Rồi, tiếp theo phần thứ hai nữa là chúng ta sẽ phải, khi dùng về trong phông chữ
thì chúng ta phải nhớ một điều rằng cái tương phản rất là quan trọng. Ví dụ đặt trên nền sáng thì mình dùng màu đậm, đặt trên nền đậm thì dùng màu sáng, để thứ nhất người ta còn nhìn được cái thứ mà chúng ta muốn nói. Ví dụ trường hợp bên đây trái thì chúng ta sẽ nhìn thấy là chúng ta đang dùng màu trùng với gần như là với cái màu nền. Tất nhiên nó cùng tông. Có những người thì làm cùng tông, nhưng mà cái cùng tông này nó chỉ phù hợp với việc là làm background, làm nền hoặc tiết hoa văn thôi. Còn nếu làm chữ thì nó lại không phải nha. Rồi tiếp theo xuống dưới nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó sẽ có cho các bạn một cái quy chuẩn về cái độ dài. Độ dài của một cái chữ của chúng ta thì chữ này là chữ theo kiểu văn bản. Những cái gì mà chữ dài, ví dụ bạn đi tắm thì bạn sẽ nhìn thấy trên những cái chai dầu gội đầu thì nó sẽ có mặt trước là mặt của nhãn, mặt sau là mặt của nội dung. Thì cái nội dung của chúng ta, text của chúng ta rất là dài, thì theo quy tắc người ta nghiên cứu thì cái mà phông chữ của chúng ta nó sẽ rơi tầm khoảng là 6 đến 7 dòng, và nó có khoảng 30 đến 40 ký tự thì là hợp lý. Các bạn nhớ nhá, 6 đến 7 dòng nhá, và có khoảng 30 đến 40 ký tự là ok. Sau đó chúng ta lại ngắt xuống sang một cái dòng mới. Nhưng cái này chỉ sẽ đúng trong một số trường hợp khi mà chúng ta thiết kế, như là thiết kế về tạp chí thì người ta cũng có thể dùng theo cách như thế này. Rồi tiếp theo xuống dưới đây nữa, người ta sẽ có một cái gọi là phân chia độ ưu tiên. Có nghĩa là gì? Nhiều lúc chúng ta được nhận một cái nội dung thiết kế, thì cái nội dung thiết kế đấy nó sẽ có những cái tiêu chí như sau. Ví dụ như là giờ vàng, giảm giá 50% cho 9 khách hàng đầu tiên vào từ ngày mùng 1 tháng 5 đến ngày mùng 1 tháng 8 năm 2024 chẳng hạn. Vậy thì trong cái nội dung đấy thì cái phần nào là phần chính? Mà đã là chính thì cần phải to ra. Cái nào phụ thì phải là nhỏ đi và mờ đi. Người ta gọi là phân cấp chính phụ trong một chữ của chúng ta. Cái tiếp thụ giá trị của chúng ta nó sẽ nhìn vào đấy, chứ không phải viết cứ đều đều nhau như này thì chúng ta sẽ nhìn không có điểm nhấn. Các bạn lưu ý cho tôi cái việc này. Và cái điểm nhấn của chúng ta cũng không phải là vô tổ chức, theo kiểu như là cái sale cho nó to lên rồi, 50% cũng to lên rồi, trong một cái cụm từ là cái địa chỉ tôi thấy là có rất nhiều bạn làm những cái việc như sau là địa chỉ này, email này, website này, điện thoại này, nhưng do là cái điện thoại thì nó là kiểu mọi người thấy là hotline, thế là cho nó to lên. Thực ra là cái tiêu chí đầu tiên khi người ta nhìn vào một bản thiết kế tôi đã chia sẻ cho các bạn rồi, đó là đầu tiên người ta nhìn thấy một cái tấm ảnh nó ấn tượng, nó đẹp, thì bắt đầu người ta dừng mắt, dừng chuột. Dừng mắt dừng chuột có nghĩa là người ta đang xem online chẳng hạn, ok người ta dừng lại. Và sau khi dừng lại xong thì người ta sẽ nhìn thấy cái gì tiếp theo đến cái phần nội dung. Sau khi đến phần nội dung thì nó sẽ có thông điệp truyền tải của cái người muốn nói là gì. Sau bắt đầu người ta sẽ có nút kêu gọi hành động hoặc là kêu gọi vào đâu đó. Một là bạn hãy gọi theo số này, hai là bạn hãy quét mã QR để nhận phần thưởng. Vậy thì khi cái lời kêu gọi đấy nó phải có ý nghĩa, nó có sức hút và nó có sự kích thích để cho người ta có thể là kích vào đó. Và tất nhiên cái nội dung thông tin mà khi trên một bản thiết kế thì nó phải mang được cái nội dung nỗi đau hay là cùng chia sẻ với cái thứ của khách hàng đang muốn. Vậy thì lúc đó thì người ta mới khơi gợi được cái giá trị để người ta dừng đúng lúc nhá. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo. Dạ hiểu rồi thầy. Rồi thì tiếp theo là khoảng cách trong cùng một cái câu nhé. Trong cùng một câu thì các bạn nhớ là chúng ta sẽ lấy tiêu chí của một chữ y ra. Thì chữ cái này thì thường nó đã là quy chuẩn rồi, nên là các bạn sẽ nhìn bên tay phải của chúng ta là khoảng cách giữa các từ của chúng ta nó là một chữ y. Còn khoảng cách mà chúng ta để xa nhau, để giãn quá thì đôi lúc cũng sai. Nhưng tôi nói cho các bạn biết đây là cái nguyên tắc của nước ngoài. Còn cái về Việt Nam này đôi lúc của chúng ta cũng giãn ra để làm sao cho nó đúng bố cục. Và đúng bố cục xong rồi thì cái việc thiết kế là khách hàng người ta ok phải làm sao như này nó mới đúng, nhưng mà thực ra giãn một tí mà nó không ảnh hưởng quá nhiều thì cũng được nhá, các bạn nhớ nhá. Nên là tôi cũng chia sẻ cho các bạn. Và lúc này thì trong cái phần 6 của chúng ta thì những cái phần thiết kế của chúng ta nó sẽ có căn trái, căn phải, căn giữa và căn đều. Và cái trường hợp căn đều là cái trường hợp cuối cùng ấy, thì các bạn sẽ nhớ là nó sẽ gặp giống như trường hợp ở phía trên, đó là khoảng cách các từ trong câu.
Nên là do là mình căn đều thì thường là cái từ xuống dòng của mình nó ít từ quá, nên là nó sẽ giãn đều ra, nên nó sẽ gây ra trường hợp là khoảng cách giữa các ký tự từ với nhau nó sẽ không được đảm bảo. Nên chính như vậy mà không phải lúc nào chúng ta cũng dùng cái trường hợp này. Ở đây các bạn có nhìn thấy căn đều không? Đều chẵn chặn luôn. Đấy, các bạn có nhìn thấy từ dài chưa? Rồi, tiếp theo trong cái nguyên tắc về thiết kế về chữ của chúng ta thì chúng ta sẽ phải luôn luôn là căn lưới. Đó, các bạn có nhìn thấy là sử dụng lưới để căn này. Để làm sao? Để chúng ta thiết kế một cách ngăn nắp. Tại vì bản chất của cái việc mà khi các bạn thiết kế catalog hay là bạn thiết kế tạp chí hoặc là hồ sơ năng lực hay là menu hay là cái gì đó thì các bạn nhớ một điều rằng nó cũng là chính là một tờ báo. Và tờ báo thì nó sẽ phải phân theo khu. Và khu thì nó phải làm sao? Khu nào thì nó phải có tiêu đề để người ta thông báo. Nó phải có biển quảng cáo trên cái tiêu đề đấy để cho mọi người nhìn biết là tôi đang ở khu nào. Thường thường các bạn sẽ nhìn thấy những cái cấu trúc của cái việc một cái catalog hoặc là menu thì bản chất nó khá là giống nhau. Nó cũng sẽ đi từ trang đầu tiên là trang giới thiệu. Đó nhá. Các bạn có đồng ý tôi trang giới thiệu chưa? Alo? Dạ vâng ạ. Rồi, sau khi mà đây trang giới thiệu xong thì các bạn sẽ nhìn giới thiệu tôi là ai đấy. Được không? Thì trên trang thứ hai người ta gọi là trang gì? Sản phẩm. Sản phẩm, tác phẩm. Đó. Trong sản phẩm thì nó sẽ chia ra các sản phẩm nhỏ nữa để cho mọi người, tại vì có nhiều người thì người ta sẽ ví dụ thời trang này có thời trang nam, thời trang nữ, thời trang trẻ em chẳng hạn. Thì mỗi một cái tiêu đề là thời trang nam nó gồm có bao nhiêu bộ quần áo, thời trang nữ bao nhiêu bộ quần áo, bao nhiêu mẫu, thì thời trang trẻ con là bao nhiêu mẫu chẳng hạn. Rồi sau khi đó đến đó thì người ta sẽ đi liên quan đến một cái dịch vụ. Dịch vụ của bạn là gì? Đấy, giải pháp là gì? Đấy, chúng ta khoe những cái tiêu chí đấy. Và tiếp theo chúng ta sẽ xuống dưới nữa thì chúng ta sẽ có một cái hệ thống showroom cửa hàng. Sau khi mà có showroom cửa hàng trên toàn bộ tất cả những cái tiêu chí ở trên thị trường thì các bạn có thể tìm đến những cái đó. Và tìm đến những cái đó để các bạn làm gì ạ? Để chúng ta có thể là một nhá, các bạn lưu ý này. Một là chúng ta có thể tìm đến cái nơi gần nhất để chúng ta có thể mua hàng, xem hàng, thử hàng. Được chưa? Và cái kết quả cuối cùng là gì ạ? Sau khi mà làm xong thì người ta sẽ có những cái biểu tượng thông tin để cho các bạn có thể, một là số điện thoại, hai email, ba là mã quét QR để bạn có thể làm sao gọi điện hoặc là tương tác vào cái đó để đi đến nhanh cái sản phẩm với chúng ta, có thể là qua website. Và những cái này nó sẽ được đo lường khách hàng qua giá trị là bạn đang tìm cái thông tin của tôi là qua đâu, đúng không? Ví dụ có những người thì tìm trên thông tin từ YouTube, có những người thông tin trên website, có những người thông tin trên TikTok, có những người thông tin trên báo. Rồi có những người, tại sao người ta phải làm khảo sát như thế? Bởi vì khi khảo sát như thế trong 1 đến 6 tháng hoặc là 1 đến 3 tháng thì người ta sẽ thấy rằng là cái tiêu chí bao nhiêu %. Đó, nên người ta có một cái Google Doc để cho mọi người làm một cái gọi là khảo sát người dùng, và người dùng đưa cho người ta đến một cái kết quả như vậy thì cái nhà gọi là phát triển sản phẩm thì người ta sẽ làm một cái thao tác, người ta sẽ phải tổng hợp lại và người ta thấy là cái kênh nào là mạnh thì bắt đầu là người ta sẽ đổ tiền, đổ công sức, đổ hình ảnh, đồ họa các thứ vào, content vào đó thì người ta sẽ đẩy mạnh cái thương hiệu đó lên, nó sẽ tốt hơn. Bởi vì đấy là cái kênh mà tiếp cận được với khách hàng nhiều nhất, nó sẽ đem lại nguồn lợi nhuận cao nhất. Rồi, các bạn hiểu cái này của tôi nói chưa? Alo. Đấy, Dạ vâng, hiểu rồi thầy. số 8 của chúng ta là xác định đối tượng thiết kế. Đấy, các bạn thấy không? Khi mà chúng ta làm cho trẻ con thì chúng ta phải trẻ con, nếu mà dành cho người lớn thì chúng ta sẽ người lớn. Đó. Rồi chúng ta xác định là cái tập khách hàng chúng ta là bao nhiêu tuổi, đối tượng ra sao thì mỗi một cái phong cách đấy nó cũng phải phù hợp. Và tất nhiên cái phù hợp nữa bây giờ thì nó lại phù hợp với theo xu hướng nhá. Xu hướng hiện tại bây giờ nó đang dùng cái gì thì các bạn nhớ một điều cho tôi là chúng ta cũng phải đi xem, đi thăm thú, đi cập nhật. Thì như vậy cái câu chuyện của chúng ta nó sẽ không bao giờ lỗi thời. Bởi vì bản chất cuối cùng là những cái mà các bạn học trên Intuos và máy tính và Photoshop thì nó chính là phần kỹ thuật. Nhưng phần tư duy của chúng ta như tôi đã nói cho các bạn thì chúng ta sẽ hiểu sâu, càng ngày càng tốt thì chúng ta sẽ đi thuyết phục khách hàng và chúng ta đưa ra những cái giải pháp về content, đưa ra những giải pháp về hình ảnh, đưa ra giải pháp về chữ chiết các thứ, nó sẽ phù hợp với tập khách hàng của họ. Thì cái việc còn lại của một cái người làm marketing nữa là họ làm quảng cáo truyền thông sẽ đi đến với khách hàng nhiều hơn, tiếp cận nó lớn hơn thì là tốt rồi nha.
Ok, vậy thì sau khi mà hiểu được điều đó thì bắt đầu chúng ta sẽ quay trở lại với cái thuộc tính đó là gì? Chúng ta lại quay trở về với cái đa phông. Và khi mà các bạn chọn vào đa phông thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta sẽ search một cái phông chữ. Ví dụ tôi có thể tắt bỏ cái này đây. Rồi, chúng ta có thể chọn một cái biểu tượng là F, F-O-N-T. Ví dụ như thế, và chúng ta sẽ chọn vào một cái phông chữ Japan. Các bạn có nhìn thấy phông chữ Japan không ạ? Alo? Có thầy. Rồi, tại sao lại chọn vào Japan? Bởi vì là có nhiều người thì ví dụ là phông chữ Japan, rồi có những người là chọn vào phông chữ Japan nhưng mà restaurant, để có nghĩa là phông chữ của cái Nhật Bản nhưng mà thiên về là nhà hàng chẳng hạn. Đó, thì tôi phải search rất nhiều câu từ như vậy để tôi làm. Ví dụ tôi tìm vào đây một cái thì ngay lập tức cái câu chuyện là tìm kiếm của chúng ta là cái gì thì chúng ta ấn tìm vào đây. Thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng cái tìm kiếm này nó sẽ đưa cho các bạn đến này, nó có cả những cái phông của Toyota. Các bạn nhìn thấy phông chữ Toyota không ạ? Alo? Dạ có thầy ạ. Dạ có thầy. Rồi tại vì sao lại có phông chữ Toyota? Bởi vì một ngày nào đó mà các bạn thiết kế một cái bộ nhận diện thương hiệu, hoặc là các bạn thiết kế trong một hãng xe của Toyota, thì mình có nên dùng phông của Toyota không các bạn? Alo? Dạ có. Đấy, thấy chưa? Vậy thì ở đây nó còn có những cái phông chữ là của các thương hiệu. Đấy, các bạn có nhìn không? Phông chữ Nhật. Đấy, đấy chưa? Nissan là phông chữ của ô tô đây. Đúng không ạ? Và phông chữ này thì phông chữ để các bạn chỉ nó rất là đẹp. Đấy, phim cái này có thể làm game, đúng không? Game xếp hình các bạn có thể dùng như này. Rồi một số cái ví dụ phông này, các bạn có nhìn thấy phông này chưa? Moshi. Phông này các bạn có thể làm cho những cái đồ như là đồ hải sản của Nhật Bản. Đó. Vậy thì thực ra mình đi xem như này để mình xác định là mình nên chọn phông nào để phù hợp với cái đối tượng, với cái phiên bản thiết kế mà các bạn sắp làm. Nên chính vì vậy mà người ta mới có một cái câu chuyện như sau. Nào, bây giờ thì chúng ta sẽ hiểu về vấn đề đấy rồi và chúng ta tìm nhé. Các bạn sẽ quay trở lại với cái thuộc tính là cái đa phông, và trong cái phần đa phông như tôi đã chia sẻ các bạn là rất nhiều loại phông. Các bạn sẽ có phông viết tay. Đấy, có nhiều bạn nói thầy ơi, vậy thì cái phông viết tay nó nằm ở đâu? Đấy, nó nằm ở đây. Mà nhớ một điều rằng phông này nó chưa Việt hóa thì mình có thể sau này mình cứ đánh thôi, vừa vẽ thêm dấu vào đấy là việc rất là đơn giản. Các bạn tích vào đây cho tôi một cái thì ngay lập tức là tất cả chúng ta sẽ có những cái phông chữ nét. Nhìn thấy không ạ? Các bạn có nhìn cái này không ạ? Alo. Dạ có thầy. Và những phông này thì trông rất là đẹp, rất là nghệ thuật. Nhưng tôi có lời khuyên cho các bạn nha. Hãy chọn những cái phông nào viết tay nhưng mà tỷ lệ của các chữ, ví dụ như chữ A, chữ R, chữ U, chữ Y, chữ N, chữ E chẳng hạn, thì nó sẽ đều nhau, chứ nó không phải gập ghềnh, nó lại không đều nhau như này thì thực sự là sử dụng cũng khá khó. Bởi vì ví dụ nhìn gần thì không sao, nhưng nhìn xa là chúng ta không có nhìn được nha. Và cái tính ứng dụng nó sẽ không cao bằng những cái giá trị, những cái ký tự nó bằng nhau đâu. Các bạn nhớ nhá. Đó, thì các bạn lưu ý cho tôi cái việc này để chúng ta chọn phông, tìm phông chứ không phải đơn giản đâu ạ. Không phải một phát là ăn ngay đâu ạ. Đấy. Thì thường một số cái thao tác của những hãng nước hoa rồi thời trang cũng hay dùng cái kiểu như thế này. Đây, ví dụ như thế. Rồi các bạn sẽ nhìn thấy là trong một số cái trường hợp là khi mà chúng ta chọn phông như này thì nó sẽ áp dụng cho cả một số cái sản phẩm về mỹ phẩm nữa. Nên là mọi người cũng tìm cho tôi là cái phông chữ về mỹ phẩm nó sẽ ra sao. Và sau khi tìm thì bắt đầu chúng ta mới làm nha. Rồi thì các bạn nhìn vào đây, tôi sẽ tìm cho các bạn một vài cái phông. Tỷ lệ các phông chữ, các chữ nó phải đều nhau, thì như vậy thì cái cách kết hợp vào trong thiết kế đồ họa của các bạn cũng dễ hơn và cụm từ của các bạn cũng đẹp hơn nha. Đấy, các bạn nhìn ra những cái từ này thường nó sẽ không đều nhau. Đấy, vậy nhá. Vậy thì ở đây nó còn một cái phông nữa là phông thư pháp. Thì có nhiều người cứ nghĩ là cái phông thư pháp này là phông của ông đồ, rồi phông của cái gì đó nó giống ở Việt Nam, nhưng không. Phông thư pháp nó cũng thiên về cái câu chuyện viết tay khá nhiều. Thì các bạn có thể tích vào đây cho tôi. Và nó có cả phông chữ 3D. Bởi vì những bạn nào mà liên quan đến kể cả làm về thiết kế áo thì các bạn cũng nên nghiên cứu những cái phông chữ này. Bởi vì có những cái phông chữ này, đây này. Những cái phông chữ này tại sao nó đấy? Bởi vì chữ B nó khá điệu, phông chữ này là chữ C nó khá điệu. Một số trường hợp là tôi phải cách điệu chữ để làm về thiết kế đồ họa và thiết kế về logo thì nên dùng cái đấy.
Còn những cái đây các bạn có nhìn thấy chữ H nó rất là đẹp, chữ Y rất là đẹp, thì mình nên lấy những cái phông này. Và khi tích vào phông này xong thì tôi khuyên các bạn, tôi có chia sẻ một cái kinh nghiệm cho các bạn nhé. Các bạn nhìn vào đây, tôi sẽ bách này cho các bạn xem ạ. Đây ạ. Đâu rồi? Đây, tôi sẽ tích vào đây cho các bạn. Và sau khi tôi tích vào đây thì xong thì các bạn nhìn này, kéo xuống này, các bạn có nhìn không? Đấy, làm cho đồ ăn, làm cho rượu vang. Các bạn có nhìn thấy rượu vang không? À đâu? Dạ có thầy. Có thầy. Đấy, vậy thì cái hình ảnh này thì đấy có nghĩa là mình đi xem thì mình đừng theo kiểu mù quáng. Xong rồi mình xem xong thì mình lại mình cứ đao lung ta lung tung, xong rồi về bảo tại sao mình không đẹp như là của thầy Khánh chẳng hạn. Thì không, tất cả mọi người đều có một cách nhìn, và đôi lúc cái cách nhìn của các bạn thậm chí còn tốt hơn tôi rất là nhiều. Nhưng chính vì vậy mà chúng ta phải làm sao? Đây, các bạn nhìn chưa? Và cái phông chữ thì chúng ta sẽ thấy cái này hay nhờ, thì mình sẽ tải về nha. Các bạn nhìn thấy nút tải về chưa? Thì các bạn tải về thì các bạn có thể làm cho rượu vang. Và chúng ta đã va chạm trong cái sản phẩm về rượu vang rồi. Các bạn có thể làm và các bạn có thể chọn những phông chữ này thêm thì nó sẽ rất là đẹp. Đặc biệt các bạn có thể thiết kế nhãn mác trên rượu vang nha. Rồi, phần thứ hai nữa là gì? Khi mà các bạn chọn vào đây cho tôi thì các bạn sẽ tích vào cho tôi một cái chữ, ví dụ tích vào đây. Thì có một số phông, nhớ nhá. Có một số phông nó sẽ mô tả cho các bạn. Đây ạ. Các bạn sẽ nhìn thấy là có rất nhiều chữ như là chữ T, chữ H này, những cái chữ này nó uốn éo như này, thì khi bạn đao về thì những cái chữ này nó các thuộc tính uốn éo như này, thì bạn vẽ thêm, bạn làm thêm một cách điệu chữ thêm, cái này vẽ cực kỳ nhanh và tuyệt vời luôn nha. Ok, vậy thì sau khi mà các bạn hiểu rồi thì các bạn sẽ phải tìm. Mục tiêu của chúng ta là phải tìm, bởi vì không tìm thì chúng ta sẽ không có được. Đây này, cái này nước hoa này, các bạn có nhìn thấy nước hoa chưa? Alo. Dạ có thấy thầy ạ. Đấy, vậy thì chúng ta ngoài giá trị là chúng ta đi tới đây thì đôi lúc cái trang này nó có sự minh họa cho các bạn, thì các bạn có nhìn thấy là cái biểu tượng đây, các bạn có nhìn cái ảnh này chưa? Nào, đây, chuột phải sao chép hình ảnh này, được chưa? Thì cái ảnh này nó sẽ có một cái phông chữ gọi là phông chữ thư pháp và đi với một cái phông không chân. Phông không chân chính là biểu tượng của nước hoa đây ạ. Nhìn thấy cái này chưa? Alo? Dạ rồi. Đấy. Dạ có thầy. Và các bạn có thấy không? Đây có nghĩa là khi mình làm như này mình thấy cái giải pháp thằng này đặt chữ hay nhỉ? Đặt chữ như này nhìn trông rất là Tây nhỉ? Đấy. Thì chúng ta cũng có thể học theo những cái cách đặt chữ của họ để chúng ta tiến bộ hơn. Một ngày nào đó chúng ta làm với nước hoa thì chúng ta đặt chữ như này là chắc chắn chết. Đúng không ạ? Đó, thì đấy là cái cách mà chúng ta cũng phải đi học hỏi, đi thăm thú, đi nhìn nhiều, làm nhiều thì mới ra được cái kết quả của chúng ta được. Đó, và tất nhiên là sau khi làm xong thì bạn sẽ tải về cho tôi. Thì ở đây nó có một các thuộc tính của cái phông chữ đấy, nó có chữ A, chữ B, chữ C, chữ D. Có nhiều người này đi tìm một cái ký tự, ví dụ cái logo đấy là logo chữ H chẳng hạn, tôi nhìn thấy chữ H như này có đẹp không? Nếu chữ H này đẹp thì bạn nên tải về, còn nếu không đẹp thì bạn này bỏ qua, bạn tìm một cái phông khác. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Những cái này thì nhìn nó rất là dễ. Trước khi tải về nó nặng máy thì các bạn sẽ nhìn này, đây là bộ ký tự của nó này. Đấy, các bạn tải về cho tôi nhá. Thì vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn về phông chữ rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở về phần chính và chúng ta sẽ quay trở về với phần in nút của chúng ta thôi. Làm in nút của chúng ta đâu? Đây. Chúng ta sẽ chọn vào xe và chúng ta sẽ lăn chuột xuống đây. Rồi. Thì các bạn nhớ là các bạn sẽ vào cái phông chữ này nhá. Rồi, vậy thì trong cùng một chữ của chúng ta thì tại sao tôi lại nói là nó phải có giá trị, phải tương phản. Bạn hãy tìm các cặp tương phản cho tôi. Ví dụ tôi chọn một chữ như thế này. Chữ này có thể là Lưu Kim Khánh hay là gì? Vậy thì cái chữ Lưu Kim và chữ Khánh chẳng hạn, thì cái chữ Khánh là chính hay là chữ Lưu Kim là chính, thì bạn có thể nhấn nhé. Thì cái phông chữ thì tôi sẽ lấy đại diện cho các bạn xem là cái thuộc tính của nó dùng trong một phông là rô, bô tô, được chưa? Đây là một phông chữ đấy. Và tại sao nói là cùng là một phông mà mình không cần dùng đến hai phông mà chúng ta vẫn tạo ra giá trị về đồ họa được? Thì các bạn sổ cái này xuống, đây là thuộc tính của nó đấy. Thuộc tính của nó là sẽ có nghiêng này, rồi nó có nét gì, nét dày nhưng mà là gầy, rồi nét nghiêng dày, xong rồi thinh là nét mảnh, rồi thinh nhưng mà lại theo kiểu nét nghiêng, xong rồi lai, rồi nghiêng, rồi bách là đậm. Vậy thì tôi hỏi bạn, nếu mà trong trường hợp này tôi sẽ chọn một cái biểu tượng như sau, là tôi sẽ cầm biểu tượng bên này, tôi quét qua nó bên tay trái
Và tôi muốn nhấn mạnh cái từ này nên làm là từ chính để cho mọi người biết rồi. Cái tôi sổ xuống. Lúc này tôi chọn là cái công cụ như này thì nó dày. Và bên này thì tôi sẽ đảo ngược lại. Tôi sẽ chọn một cái nét nó rất là mảnh. Ví dụ tôi chọn vào line chẳng hạn như này. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là ngay lập tức nó sẽ làm sao. Các bạn có thấy có sự tương phản không ạ? Alo? Alo? Dạ có ạ. Rồi, có. người ta gọi là tương phản về hình thể nhá. Nét dày đi với nét mỏng. Được không ạ? Rồi, vậy thì cũng có thể là cái câu chuyện là của chúng ta dùng cái biểu tượng là một cái thuộc tính là chúng ta chọn vào file rồi chúng ta chọn vào phần plate. Chúng ta sẽ chọn đến một cái ổ E rồi chúng ta sẽ chọn vào nội dung đồ họa, chúng ta sẽ chọn vào banner mẫu. Sau đó thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây trong cái phần chữ của chúng ta đây, tôi nói cho các bạn biết là người ta cũng có sẽ sử dụng những cái lệnh đó. Đây ạ. Thì tôi hỏi các bạn nhé, cái chữ ví dụ tôi đang dùng một cái chữ như sau là cái chữ sai. Đây, nội dung của tôi là có chữ nào? Được chưa? Sau đó để tôi có một cái 40%. Được chưa? Và tôi có một cái chữ ọp nữa. Đó, các bạn có nhìn thấy không ạ? Đây là tôi đánh rất là đều như này. Các bạn có nhìn thấy cái nội dung chưa? Vậy thì theo các bạn thì trong cái phần giống như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho là phân cấp là cái nào là chính. Thì các bạn lưu ý cho tôi là cái nào là chính thì chúng ta sẽ phải cho nó nét dày lên. Được không ạ? Thì bạn muốn làm được một cái giá trị về nhấn nhé thì trong đầu bạn đã phải phân tích rằng là cái nào là chính thì bạn sẽ phải copy riêng ra. Thì lúc này trong trường hợp này thì thường thường tôi hay dùng cái giải pháp là tôi dùng Ctrl X. Tôi sẽ tích riêng ra. Đó. Rồi. Phần thứ hai nữa là gì ạ? Tôi sẽ có một cái biểu tượng 40% tôi cũng tích riêng ra. Rồi tiếp theo tôi sẽ tích vào đây. P tôi ấn vào Ctrl V. Được chưa? Rồi tiếp theo tôi có một cái chữ ọp như thế này và tôi sẽ bỏ cái phần dấu ở đầu đấy. Đây là 3 giá trị đấy. Vậy trong trường hợp này các bạn có thể thấy chương trình giảm giá thì bao nhiêu cũng là giá trị sale nó phải là hàng đầu. Nên tôi sẽ cho cái này là to nhất, có được không các bạn? Alo? Alo? Đã được ạ, để cho nó nổi lên. Ok, vậy thì trong cái chữ này các bạn có thể có hai trạng thái. Trạng thái số 1 là bạn sẽ dùng cái chữ này theo dạng là chữ thường. Còn lại trường hợp thứ hai là bạn sẽ phải sử dụng cái chữ này theo dạng in hoa. Đây ạ. Có nghĩa là bạn sẽ biến một cái chữ thường thành chữ in hoa thì các tỷ lệ chữ nó có đều nhau không các bạn? Alo? Alo? Có đều thầy ạ. Rồi, sau khi đã chọn xong cái này thì có phải cái chữ 40% tôi cũng muốn rằng là nó cùng là một phông. Cùng là một phông chữ nên nó sẽ không bị lệch lạc, nó không bị nhiều phông quá, nó không bị theo kiểu mất tập trung của khách hàng. Thì thường thường thì chúng ta sẽ làm sao ạ? Chúng ta sẽ sổ xuống và chúng ta sẽ chọn, nó không phải black nữa mà tôi có thể chọn cho nó một cái nét thường thôi. Có thể là mảnh có được không ạ? Ví dụ trong trường hợp này các bạn sẽ nhìn thấy là gầy béo tôi cũng có thể có thuộc tính được. Đây ví dụ tôi chọn vào đây là 40% có được không các bạn? Ok. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Alo? Dạ có thầy. Rồi, trong cái phần này mà tôi muốn nhấn mạnh là cái chữ ọp của chúng ta. Vậy thì chúng ta lại có thêm một chữ ọp nữa thì tôi dùng cái phím Y ngắn, tôi chọn đầu tiên là như này đã, cho nó cùng phông, cùng cỡ phông và cùng loại phông, nhìn thấy chưa? Dùng phím Y là các bạn có thể copy được các tên phông với nhau và sau đó thì bắt đầu là tập làm với việc là chúng ta sắp xếp lại. Ví dụ trong trường hợp này tôi đặt vào đây có được không? Hay là tôi đặt vào đây có được không? Hay tôi đặt vào đây có được không? Đấy, ví dụ như này. Thì các bạn có thấy là nếu đặt như này có thấy lộn xộn không các bạn? Alo? Không hợp lý. Không hợp lý ạ. Đấy, lại không hợp lý, đúng chưa? Vậy thì ví dụ nếu muốn hợp lý thì ví dụ chúng ta có thể được quyền là ở chỗ này, bên này nó có một cái sự cân bằng rồi, nhưng bên này là mất cân bằng. Đấy. Và bản chất của tất cả những cái này nó là cái gì? Nó là những cái hình chữ nhật nó xếp với nhau thôi. Đây là các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Đó. Đây là mô hình chữ nhật. Sau đó tôi giữ phím Alt copy xuống hình chữ nhật thứ hai, nhưng hình chữ nhật thứ hai này nó lại ngắn hơn. Được chưa? Và tiếp theo đáng nhẽ bình thường thì nó phải xuống một lần nữa ở dưới đây, đúng không ạ? Và nó sẽ kéo lên đây đúng bằng cái này và nó sẽ phải kéo sang bằng cái này. Thì lúc này tôi sẽ tôi kéo ở đây. Nào, bây giờ thì chúng ta sẽ cho tất cả những cái ông màu đen này xuống dưới tất cả nhá.
Và chúng ta sẽ chọn một cái màu vàng để cho các bạn biết là tại sao khi chúng ta làm thì chúng ta sẽ đặt như này nhá. Ok, hiểu cái này chưa các bạn ơi? Đó. Được rồi đấy ạ. Có biết tại sao lại làm như này không ạ? Cho nó nổi được cái chữ lên này. Không phải nổi chữ lên mà bản chất cuối cùng đấy là khi mình đặt cái này mình bỏ cả cái vàng đi nhá. Các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn tất cả 1, cái 2, 3 cái này đi và tôi sẽ dùng cái phương pháp rất là quan trọng, đó là tôi ấn vào Ctrl số 3 là ẩn đi và Alt Ctrl số 3 là tắt đi. Thì có phải là bản chất cuối cùng chữ của chúng ta đã đặt trên những cái hình chữ nhật có độ ngắn dài to nhỏ khác nhau không? Alo? Đúng rồi ạ. Vậy tôi hỏi bạn nhé, kể cả là trong hình thể về thiết kế thôi, đồ họa của chúng ta khi mà chúng ta muốn tạo ra một phiên bản ví dụ quảng cáo cho sữa tăng chiều cao chẳng hạn, thì các bạn có thấy là nó phải xây dựng một cái hình tượng một người thấp và một người cao không? Có đúng không các bạn? Dạ đúng ạ. Đúng rồi ạ. Vậy thì trong chữ thì người ta cũng phải có ngắn dài thì người ta mới có sự so sánh nhé. Có đúng không? Dạ vâng, đúng rồi. Vậy thì cái chữ đầu tiên nó to lên thì có phải là hình nó to là chữ nhật to không? Xong chữ nhật thứ hai nhỏ hơn, chữ nhật thứ ba là ngắn đi. Sau này các bạn sẽ bắt gặp rất nhiều trường hợp này. Và chúng ta chọn là Alt Ctrl số 3. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây cũng là một cách đặt về chữ. Nhưng cách đặt như này các bạn sẽ thấy một điều như sau, là không phải ngành nghề nào cũng nhằm được cái phong cách này của các bạn đâu. Có nhiều người được học rất là chính quy và bài bản nhưng mà khi đi ra ngoài chiến đấu trên thị trường thật thì toàn bị thua thôi. Bởi vì lý do làm sao ạ? Bạn đang làm cho khách hàng là ai? Và cái tầm nhìn của họ có hiểu biết về cái thứ bạn đang làm không? Đó. Thì đây là một giải pháp, thì các bạn nhớ là tôi đang làm trong giá trị là chữ ọp như này. Và cái chữ ọp này chúng ta có nhiều giải pháp nữa. Ví dụ có những trường hợp là người ta sẽ cầm cái biểu tượng này, người ta phóng to ra một tí và người ta sẽ phóng to ra một tí, và cái chữ ọp này nó như thế nào? Ví dụ người ta có thể dùng một cái biểu tượng, một cái hình vuông người ta vẽ vào đây. Sau khi vẽ xong thì người ta sẽ vẽ vào đây như thế này, có được không các bạn? Nào, chúng ta sẽ cầm biểu tượng này chúng ta đặt vào đây được không ạ? Chọn đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2 và tích vào đây đối tượng nằm giữa, và chúng ta sẽ ấn vào căn vào giữa của nhau. Và lúc này chúng ta cho chữ lên phía trên. Các bạn có nhìn thấy biểu tượng là nó sẽ có cái biểu tượng là đi xuống như này không hả? Alo? Dạ có thầy. Đó, vậy thì chúng ta có thể là dùng cái phương pháp này và ok, vậy chúng ta giảm 40% thì chúng ta có thể ghi là trừ 40%, có được không các bạn? Alo? Nha. Vậy thì chúng ta phải tìm ra các giải pháp. Thì giải pháp số 2 của các bạn thì các bạn xem ra, tôi sẽ bỏ luôn tất cả những cái ông tên gọi là màu vàng đi. Ok, lúc này tôi sẽ ấn vào Ctrl số 3 mất. Tôi sẽ xóa đi. Tôi sẽ tích vào đây Ctrl số 3, tôi tích vào đây xóa nốt, và cái này tôi sẽ tích vào đây, tôi ấn vào xóa nốt, và cái này tôi sẽ làm sao? Ctrl số 3 tôi tích vào đây, xóa nốt, Alt Ctrl số 3 hiện đi. Trường hợp thứ hai mà các bạn muốn làm thêm một lần nữa thì chắc chắn cái ký tự này cần phải thay đổi. Và cái ký tự này thì tôi sẽ phải quyết định là tôi sẽ quét qua nó và tôi ấn vào Ctrl X. Sau khi Ctrl X xong thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ tích vào đây và tôi ấn vào Ctrl V thì tôi có cái phần trăm. Thì cái phần trăm này người ta có thể là đưa vào rất là nhỏ nhặt, xinh xắn và đặt có thể vào trong một dự án. Ok, có nhìn cái này của tôi không ạ? Dạ có. Alo. Và tất nhiên là trong cái quy trình đấy thì tôi sẽ đặt vào vị trí này. Tại sao vị trí này? Bạn có hai sự lựa chọn, một là nhấn nhé hay là khung hay gì đó tùy các bạn. Đấy nhá. Vậy thì cái chữ này các bạn có thể dùng phím Y ngắn rồi bạn chỉ thẳng vào đây để có thể nó bằng luôn. Và cái chữ này thì tôi có thể đặt như này để nó tạo ra một cái ký tự đặc biệt như thế này chẳng hạn. Nhưng nó hay bị nhầm với cái chữ là chữ số 0 này, nên các bạn cũng phải cần cân nhắc cho tôi là cái giá trị là chúng ta có thể dùng màu hay là dùng thế nào đó để cho phù hợp. Nhưng cái này các bạn có thể cho thu nhỏ lại cho tôi. Ví dụ trong trường hợp này tôi sẽ tích vào đây và tôi thu nhỏ lại. Thu nhỏ lại thì tôi sẽ đặt vào đây để nó bằng cái kích thước chiều ngang của chúng ta, được chưa? Rồi, sau khi bằng kích thước chiều ngang xong thì tôi sẽ đặt chữ Sale vào đây và tôi quét qua cả hai. Tôi sẽ chọn một thuộc tính nữa là tôi sẽ ngăn chặn nó bằng cách là tỷ lệ từ đây đến đây. Tôi sẽ thu nhỏ lại như thế này. Hoặc là tôi sẽ đặt như này chẳng hạn. Trong trường hợp nếu mà đặt như thế này thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần này các bạn sẽ phải tạo cho tôi một cái vết từ đây đến đây để nó tạo ra một sự cân bằng là có cái bên này nữa. Alo, các bạn nhìn thấy cái này chưa? Dạ có thầy.
Ok, và cái biểu tượng của chúng ta khi vẽ một cái nét ra thì chúng ta cũng phải lưu ý là tất cả những cái khoảng không này của các bạn này cũng phải thụt vào trong, thụt ra ngoài đúng bằng cái chữ này. Nhìn thấy chưa? Rồi, tiếp theo cũng tương tự như vậy với cái câu chuyện về chúng ta xây dựng những cái này nữa thì chúng ta lại tiếp tục chúng ta chọn vào đây. Chúng ta sẽ kéo vào đây. Chúng ta có rất nhiều giải pháp là lựa chọn. Ví dụ chúng ta copy xuống đây một tí. Trong quá trình khi copy một tí như này thì có nhiều người mới làm một cái thao tác như sau là tôi vẽ một cái ô vuông. Sau khi tôi vẽ một cái ô vuông xong thì tôi có thể chọn một cái màu đỏ hay một cái màu gì đó nó bắt mắt chẳng hạn. Cái này dùng phải mất thời gian. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái nền tảng bên trong là tôi quét qua vị trí này và tôi sẽ chọn mất cái này và tôi chọn là màu trắng. Đó. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Dạ thấy rồi. Miễn sao tuân thủ thì nó vẫn cứ là theo cái tính chất mà của chúng ta. Còn cái chữ họp này của các bạn thì các bạn có thể copy xuống đây. Và thậm chí là có nhiều người ta thu nhỏ lại. Thu nhỏ lại. Đây. Một là người ta đặt vào đây. Sau đó thì người ta có thể kéo một cái vị trí giống như tôi vừa chia sẻ cho các bạn là các bạn có thể kéo từ đấy đến đây. Thì cái câu chuyện ở phía trên là một cái tiêu đề vừa có màu sắc tương phản đỏ đen trắng. Hai là có dưới có chữ ọp của chúng ta nó đặt như này. Và cái chữ ọp này các bạn có thể giãn ra vị trí từ đây đến đây hoặc thu nhỏ lại. Và thậm chí là có nhiều người ta có thể giữ phím Alt, giữ chặt phím Alt trên bàn phím và ấn nút mũi tên sang phải sang trái thì nó giãn ra. Thấy chưa? Các bạn coi như là giãn ra. Và giãn làm sao bằng cái chữ O chẳng hạn như này. Đấy, ví dụ thế. Các bạn có nhìn cái này của tôi không ạ? Alo? Dạ có thầy ạ. Và cái biểu tượng này nó chính là Ctrl T. Ctrl T nghĩa là gì? Là cái đoạn giãn ra, giãn vào nó chính là 400 này. Đấy, các bạn có nhìn cái 400 này chưa? Bạn về không thì là trở về trạng thái đầu tiên nhá. Còn bạn chọn 400 như rồi thì nó sẽ giãn ra cho các bạn, thì các bạn tùy theo tính chất. Ví dụ nếu mà chúng ta chọn về không này thì bên này tôi sẽ phải cân đều nó đi một tí bằng cách tôi sẽ coi. Và tất nhiên trong quá trình khi thiết kế thì bạn cũng phải là người đi xem và tham khảo để chúng ta rút ra kinh nghiệm rất là nhiều từ cái phần này, được chưa? Đấy, ví dụ tôi đặt như này, đây cũng là một cách. Và tôi đảm bảo cho bạn biết là đặt những sản phẩm như là đồng hồ, đồng nước vào đây nó rất là dễ, cực kỳ dễ luôn cho các bạn. Đây ạ. Đây. Có nhiều người thì người ta có thể đặt một cái giá trị người ta đặt thẳng ở đây vị trí này, người ta đặt như này. Đi ngang này, dùng phím Y ngắn là trừ 40%. Ok. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Dạ hiểu rồi thầy ạ. Ok, vậy thì giá trị đầu tiên của các bạn là phải tự tìm ra cái giá trị tương phản trong cùng một cái cụm chữ của chúng ta. Và chữ của chúng ta là phải có thuộc tính, là nó có nhiều thuộc tính này thì chúng ta mới chọn được nha. Rồi chúng ta cũng tương tự như vậy với cái tiêu chí này, người ta có thể copy ra sản phẩm tiếp theo nữa. Thì cái chữ của các bạn thì các bạn có thể dùng cái giải pháp mà Sia, giống như hôm trước vừa rồi thì mình có hỏi cho một số bạn, đó là đây tôi sẽ chọn Sia này. Thì các bạn chỉ cần giữ shift cho tôi kéo lên trên như này, nhìn thấy không? Alo. Alo. Dạ, thấy ạ. Xuống dưới như này. Đấy, thì nó cũng rất là dễ dàng cho các bạn để các bạn làm những cái thiết kế cho các bạn sau này để cho nó nhanh hơn và tốt hơn. Rồi, tiếp theo lại tương phản thứ hai nữa của các bạn, đó là gì? Chúng ta sẽ phải chọn được cái thuộc tính tiếp theo. Trong cùng một cái cụm chữ của các bạn thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng 1, tôi chọn vào 2 và tôi chọn vào 3, tôi sẽ kéo vào đây. Tương phản thứ hai là tương phản giữa chữ không chân và có chân. Vậy trong trường hợp này thì bây giờ tôi sẽ chọn vào không chân và có chân như sau. Ví dụ tôi chọn vào cái số thì tôi không nói rồi, nhưng mà cái chữ này thì tôi sẽ chọn một cái phông chữ. Phông chữ nào là phông chữ gọi là có chân. Có chân nghĩa là sổ xuống nhỉ. Các bạn sẽ có hai sự lựa chọn. Ví dụ có chân là những cái trạng thái như thế này. Tôi sẽ kéo cho các bạn xem. Đây là có chân này. Các bạn có nhìn thấy có chân không? Alo? Dạ có thầy. Có chân đi với không chân. Và cái câu chuyện của chúng ta là chúng ta có thể được quyền dùng như này, nhưng chúng ta có thể được quyền dùng như sau. Chúng ta có thể tách nó ra. Ví dụ chúng ta chọn object và chúng ta chọn ở Pattern Transparency chẳng hạn như này. Và chúng ta ấn OK như này. Được chưa? Và lúc này thì chúng ta sẽ xem là chúng ta ungroup ra thì xem có được không. Ok, chúng ta chuột phải đây. Nào, chúng ta muốn tách ra từng chữ một thì chúng ta dùng lệnh là Ctrl Shift O. Các bạn nhớ nhá, chúng ta chọn vào Type và chúng ta chọn vào Ctrl Shift O để làm sao? Ctrl Shift O để gì? Tách biệt ra.
Tách biệt để em gì? Để chúng ta chọn phím mà ungroup. Và chắc chắn là cái này thì chúng ta sẽ phải tạo. Ok, có những người thì người ta sẽ dùng phương thức này nha. Ok, chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là tạo chữ. Đấy, ví dụ như này. Các bạn nhìn này chưa? Alo. Cái này giống tạo chữ cho thời trang chị đấy. Đúng rồi. Ví dụ thế, người ta vẫn có thể ghi được và thậm chí là người ta vẫn để như này. Nhưng cái biểu tượng của người ta sẽ bắt đầu thay đổi bằng cách là người ta có thể kéo dài bằng cách như sau. Ví dụ hôm nay người ta xuống như này. Và chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta sẽ chọn như này được không? Hay là chúng ta sẽ ghi như này. Đấy, hai cái này lên dòng và hai cái này xuống dòng chẳng hạn như này. Đấy, ví dụ thế. Và chúng ta sẽ đưa ra các giải pháp cho cái tình thế của chúng ta đang làm nha. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Hiểu rồi thầy. Ok, thì cái giải pháp của chúng ta nó sẽ rất nhiều thứ nữa. Ví dụ như từ cái này của chúng ta, từ một cái chữ của chúng ta rồi. Chúng ta có 40% của chúng ta thì nó sẽ nằm ở đâu? Ví dụ có nhiều người thì người ta sẽ vẽ vào một cái biểu tượng là một cái hình màu trắng. Ví dụ tôi vẽ một cái hình màu trắng như thế này. Và sau khi đã có màu trắng xong thì tôi dùng y ngắn để chỉ vào đây thì cái đoạn này là khoảng không. Được chưa? Và cái chữ 40% thì tôi sẽ nhét vào trong đó. Chẳng hạn như này, đây là một cách kiểu thôi. Cho nên trên tất cả và chúng ta sẽ đặt vào đây. Ok, và lúc này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu để chúng tôi có một sự phân biệt. Và phông chữ thì các bạn có thể chọn cái phông chữ này nó dày lên. Ví dụ tôi không chọn này nữa mà tôi chọn một black để nó có thể đậm như này. Và biểu tượng là ọp như này tôi sẽ thu nhỏ lại một góc độ là tôi sẽ đặt vào đây. Và nó sẽ có chiều dài bằng chữ E chẳng hạn, nó có thể từ đến đây. Tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng thì tôi sẽ cầm tôi vẽ một cái miếng ở đây như này. Đấy, ví dụ thế. Các bạn có thể tạo ra những cái biểu tượng như này. Đây là cái cách. Thì cái phông chữ thứ hai là có chân và không chân. Rồi tiếp theo từ một cái phông chữ này của các bạn thì các bạn cũng phải biến đổi cho tôi là những cái cách sắp xếp, là một là căn trái, để căn trái rồi bạn sẽ dùng căn phải. Tại sao dùng căn trái? Tại sao dùng căn trái? Tại sao dùng cái căn trái này mà không phải là căn phải? Thì các bạn nhớ cho tôi là ví dụ nếu chúng ta chọn là file và chúng ta chọn một cái bố cục, chúng ta chọn một cái page chẳng hạn như thế này. Và trong cái page của chúng ta thì nó sẽ có một cái phần download. Trong phần download thì tôi sẽ có một cái ảnh chẳng hạn. Trong phần ảnh thì tôi sẽ có một cái ảnh đây. Ví dụ nếu mà ảnh nằm bên tay phải như thế này thì bạn căn sang nháy. Ok, em hiểu cái này chưa? Alo? Dạ hiểu rồi thầy. Còn nếu mà ảnh bên này thì bạn sẽ chơi trò là căn như này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Hiểu rồi thầy. Đó. Vậy thì cái vấn đề là chúng ta đặt chữ xong rồi. Ok, tiếp theo. Chúng ta sẽ ngoài cái giá trị phông chữ này thì chúng ta sẽ có một cái nữa là chúng ta sẽ vẽ một cái chữ này, chúng ta sẽ copy một cái phiên bản xuống và chúng ta sổ xuống và chúng ta chọn những cái phông viết tay. Và như các bạn biết rồi là phông viết tay của chúng ta thì thường thường là chúng ta không để in hoa. Nhớ nhé, để in hoa. Và tất nhiên chữ nào cũng để in hoa thì trông nó rất là buồn cười. Nên các bạn sẽ phải chọn vào text cho tôi và trở về cái thuộc tính là chữ nét thường, hoa đầu dòng thôi. Nhìn lên chưa? Nhìn lên chữ này chưa? Alo? Được rồi thầy. Và chúng ta sẽ ghi là chữ này nó sẽ như thế này và chúng ta sẽ chọn một vài cái thuộc tính là nét, nó có thể là nét mảnh. Ok, chúng ta sẽ kéo xuống. Nó có rất nhiều thể loại chữ mà chúng ta có thể hỏi được. Rồi, ok, chúng ta chọn vào đây. Kéo xuống, kéo xuống. Đây ạ. Sau khi đã có cái này xong thì tất nhiên cái thuộc tính của 40% này nữa thì tôi sẽ dùng phím Y ngắn để chỉ vào đây, tôi lấy cái phông chữ của nó. Các bạn nhìn thấy không? Và tất nhiên cái phông chữ này thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn vào tiếp theo cái này, tôi sẽ kéo xuống đây một lần nữa, Y ngắn tôi chỉ vào đây, tôi có thuộc tính này. Và cái này thì tôi không dùng nữa, tôi sẽ bỏ đi. Thuộc tính 40% tôi sẽ đặt vào vị trí có thể là ở một cái góc độ nào đó. Và tất nhiên phông chữ này thì nó sẽ không ngại va chạm, mà chúng ta có thể cho nó cái thuộc tính là có thể là móc vào chỗ nào đó. Và khi móc vào thì cũng phải tương ứng là nó phải đưa đi theo tỷ lệ của các bạn. Ok, và những cái biểu tượng này thì tôi sẽ cho nó nhỏ thôi và tôi sẽ chọn vào, thậm chí là có thể là cho thuộc tính vào bên trong, hoặc bên ngoài, hoặc là trái, hoặc bên phải, hoặc ở giữa nhá.
Rồi thì chúng ta sẽ vẽ một cái nét mảnh từ đây đến đây nối sang đây, và dùng phím D là biểu tượng X như này. Và cái chữ Chanel này của các bạn thì các bạn có thể có rất nhiều cách. Ví dụ như là đây là chữ Chanel nhưng mà nó bị cọc. Và chính cái sự bị cọc này nó đôi lúc là chúng ta sẽ phải dùng một cái sự cách điệu của nó. Ví dụ trong trường hợp này chúng ta sẽ phải làm nào? Ctrl Shift O. Nếu cái chữ này mà tôi uốn nó ra đây thì sao? Ví dụ như là chúng ta sẽ chọn vào vị trí là uốn ra đây. Vậy thì chúng ta cứ thử vẽ ra cái biểu tượng này bằng cách là chúng ta cầm chúng ta vẽ ra như này được không? Đấy. Sau đó từ cái này chúng ta sẽ vẽ xuống đây được không? Alo, các bạn có nhìn cái này của tôi không? Dạ thấy thầy. Ok. Vậy thì sau khi mà thấy là nó khá là cân đối rồi thì bắt đầu chúng ta mới làm cái thao tác này. Chúng ta dùng pen, chúng ta tích vào đây một điểm. Ok, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Đấy, tôi nói thật cho các bạn biết là uốn nó cũng không phải dễ dàng đâu, bởi vì là để muốn làm đẹp được nó thì phải ngồi chỉnh chứ chả có là ai mà làm nhanh một cách khủng khiếp được cả, được chưa? Ok, chúng ta sẽ kéo lại. Ok, sau đó thì chúng ta sẽ cầm, chúng ta kéo vào đây và chúng ta sẽ vo góc này một tí, cho này chúng ta sẽ vo góc một tí. Ok, chúng ta sẽ kéo vào đây. Đấy, cái này thì chúng ta phải uốn lượn này. Rồi chúng ta sẽ kéo vào đây. Ok, sau khi chọn xong thì cái này của tôi thì tôi sẽ kéo vào đây cho các bạn. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái biểu tượng này của chúng ta chọn. Và cái chữ thì các bạn phải thường xuyên là tập luyện cái này. Các bạn sẽ uốn lượn. Cái này nó sẽ thiên về cái câu chuyện của chúng ta là vẽ logo nó có chuẩn xác không, nó có đẹp không. Rồi cái điểm này của các bạn thì kéo vào đây cho tôi. Được chưa? Rồi, trong phần này sau khi đã làm xong thì bạn có một cái thuộc tính là khá hay, đó là gì? Trong Inut nó có một thuộc tính là biến cái nét của chúng ta là điều khiển cái nét nó to nhỏ. Và chúng ta bằng cái công cụ, đó là công cụ này. Công cụ này là công cụ Shift V là điều chỉnh nét của đối tượng. Đối với công cụ này sử dụng rất dễ, là khi bạn chọn nét xong nên bạn thích vào Shift V cho tôi thì cầm cái điểm này bạn kéo ra thì từng khớp nó to này. Các bạn nhìn thấy to ra chưa? Alo, cả lớp mình nhìn thấy to ra chưa? Rồi nhưng bên này của tôi thì tôi lại muốn to hơn thì tôi sẽ làm như này này. Đó, các bạn có thấy không? Và to như này này. Ok. Và chúng ta phóng to ra một tí này. Sau khi phóng to xong thì tôi sẽ bắt đầu là tôi chọn là phím Mouse và tôi tích vào đây một tí và tôi sẽ lùi vào đây một tẹo nữa để lấy chính xác. Thứ hai tôi sẽ dùng cái công cụ V kép, tôi sẽ cầm điểm này, tôi sẽ cầm điểm này tôi kéo đây một tí nữa để cho nó chính xác hơn. Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Nhìn thấy chưa? Dạ, hiểu rồi thầy. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì các bạn có thể cất định cho chữ thoải mái, thích làm gì cũng được. Thì cái biểu tượng này, tại vì tôi làm nét rồi nên là tôi sẽ dùng một cái thuộc tính rất hay của nó, đó là gì? Tôi chọn vào chốc. Và trong một chốc thì nó có hai cái thuộc tính này là gọi là cái đầu nó sẽ tròn lại, thì bạn tích vào đây phát là đầu tròn này. Các bạn có nhìn thấy đầu tròn chưa? Rồi xong. Đối với những các bạn nào mà thiết kế về kể cả là áo phông, áo phiếc thì cũng hay bị dính những trường hợp này nếu mà làm trong một số sản phẩm như là gia đình, gia điếc các thứ. Đấy. Và lúc này sau khi đã làm xong thì buộc là các bạn sẽ phải làm một cái thao tác cho tôi là phải convert cái nét này trở thành đối tượng. Để gì? Để chúng ta cắt ra với cái chữ E kia để cho nó mềm mại. Thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là Object, chúng ta chọn vào Fasten Transparency. Và sau khi Fasten Transparency xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính đó là Alpha. Đó. Và tất nhiên là xong quy trình khi mà ấn vào đây một cái thì lúc này chúng ta sẽ có một cái biểu tượng là cái nét chữ của chúng ta lên như này. Rồi bây giờ sau khi đã làm xong thì bây giờ tiếp tục đến phần thứ hai là cái chữ E này của tôi thì sẽ phải làm sao? Tôi làm sao bây giờ? Tôi có thể chọn một cái màu cam. Cái này thì tôi cũng chọn màu cam luôn. Đó, nhưng mà hai cái này thì nó phải đi liền với nhau, và cảm giác là tôi thấy chưa được mượt mà lắm. Thì tôi sẽ quét qua cả hai. Đây, cái chữ này của tôi là Ctrl Shift Order. Tôi sẽ chọn 1, chọn 2 và lúc này tôi sẽ dùng cái công cụ Shift M và tôi kéo từ đến đây được không? Các bạn có nhìn thấy tôi kéo từ đến đây chưa? Alo? Dạ, thấy thầy ạ. Rồi, sau khi đã làm xong thì thực ra nó cũng chả khó đâu, mình cứ làm dần là mình sẽ làm được hết. Đây. Thì cái đoạn này rất là gấp khúc, thì tôi sẽ cho các bạn một thao tác là bạn sẽ ấn là P cộng và giữ Shift cho tôi, thì cái đoạn này nó sẽ làm sao? Ấn vào đây. Nó sẽ là tự mất cái nét đi. P trừ giữ Shift vào đây để ấn vào đây thì nó sẽ bị mất cái đường bên ngoài nha. Nhưng để tránh mất đường bên ngoài thì bạn ấn là P cộng cho tôi, tích vào đây một điểm trước đã. Sau đó bạn tích vào đây này, P trừ. Đó, thì nó sẽ đỡ hơn.
Rồi tiếp tục bạn sẽ ấn vào P trừ bớt điểm đi, giữ shift tiếp tích vào đây. Đấy, bạn thấy nuột chưa? Rồi tiếp theo P trừ bớt điểm vào đây, bớt điểm đây. Đấy, rồi. Nhìn chưa? Và cái đoạn này khi mà chuyển giao sang nó không được nuột nè lắm thì bạn có thể sử dụng cái công cụ smooth. Nhìn smooth chưa? Alo. Rồi sau khi chọn cái công cụ smooth xong thì ở đây nó có một cái thuộc tính cho các bạn là bạn chọn vào đây và chọn vào công cụ smooth này, tôi vẽ vào đây, tôi vẽ vuốt 2-3 lần thôi thì tự khắc là cái nét này của mình nó cũng mềm mại hơn. Ví dụ trong trường hợp này trên này, tôi vuốt đấy, bạn thấy chưa, nó mềm mại hơn. Còn tất cả những tiêu chí này thì tôi sẽ cắt giao lại với nhau. Tôi kết qua, tôi dùng công cụ Shift M, tôi kéo vào đây lên đây. Và sau khi kéo đến đây xong thì những cái phần này thì tôi sẽ loại trừ hay là gì đó tùy các bạn, bạn có thể loại trừ liền với nhau. Lúc này từ đây đến đây thì tôi lại ấn vào P trừ bớt điểm này đi, bớt điểm này đi. Đấy, bớt điểm này. Đó, thế là tự khắc nó sẽ nối vào thẳng chữ E cho các bạn. Tại vì khi mà phóng to lên thì chúng ta mới phát hiện là một số thứ nó không được đẹp lắm. Đấy, rồi ok, từ đây tôi sẽ kéo vào đây. Trong trường thuộc tính này thì ở đây nó cũng có một cái nữa để cho các bạn đây. Trong cái công cụ bút của chúng ta nó có một cái đâu rồi, tôi sẽ chọn cho các bạn xem đây ạ. Chúng ta sẽ chọn một cái thuộc tính để chúng ta uốn lượn cho đối tượng. Đây nha. Từ cái vị trí này của các bạn thì các bạn sẽ phải phóng to lên cho tôi. Và sau đó thì chúng ta chọn vào những bạn nào rơi vào trường hợp vị cái này thì các bạn ấn vào Ctrl Shift Y cho tôi. Nó là view và nó chọn vào Ctrl Shift Y đây. Ctrl Shift Y ngắn nhá, các bạn nhớ nhá. Ctrl Shift Y ngắn thì nó sẽ hết cho các bạn thuộc tính đấy, đây thuộc tính đây. Chọn. Rồi, sau khi đã chọn xong thì chúng ta chọn vào đối tượng và chúng ta sẽ chọn vào cái thuộc tính nha. Các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Đấy, rơi vào trường hợp này thì các bạn có thể ấn vào biểu tượng Ctrl Shift Y thì nó mới tắt được cái này đi cho các bạn được nhá. Rồi tiếp theo, bây giờ thì nó sẽ có thuộc tính tẩy, thuộc tính căn chỉnh, rồi thuộc tính tiếp theo chúng ta sẽ có một lệnh lưới, chúng ta sẽ có lệnh là thước đo. Rồi tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy là trong thuộc tính này thì các bạn sẽ chọn vào đối tượng. Và sau khi chọn đối tượng xong thì các bạn có thể là dùng cái công cụ phím ma và bạn quét qua cái điểm này và chọn vào đây cho tôi. Được chưa? Và sau khi chọn vào điểm này thì các bạn nhớ là tại vì do là cái điểm này nó đã ổn rồi thì chúng ta sẽ phải ngồi chúng ta chỉnh vào đây từ đến đây. Và từ đây thì các bạn nhớ là chúng ta phải chỉnh lại cái đoạn này. Những cái đoạn này thì các bạn sẽ chỉnh lại cho tôi từ đến đây. Và với những điểm như này thì tôi thường tôi sẽ ấn vào P trừ bớt nó điểm nó đi. Tôi sẽ bớt điểm nó đi như này và dùng cái công cụ M và chúng ta sẽ kéo ra như này để cho cái đường cong của chúng ta nó đẹp hơn. Đấy, cùng là một phông chữ nhưng mà mình được quyền cách điệu nó. Được chưa? Rồi ok, chỗ này thì chúng ta sẽ phải đây, chính xác là chỗ này nó còn chưa nuột này. Đấy, được chưa? Đấy thì sau khi mà chọn lựa xong cái này thì bạn sẽ chọn vào đây cho tôi, kéo lên một tí chẳng hạn như này. Và chúng ta có một cái biểu tượng chữ có thể cách điệu như này, có thể làm được. Và tất nhiên là có thể vẽ một hai vài cái trái tim vào nữa để cho nó đẹp hơn, cho nó duyên dáng hơn thì cái việc đấy là việc không khó. Đúng không ạ? Các bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái pen cộng, tích vào đây một điểm, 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 tích vào đây một điểm. Sau khi làm xong dùng công cụ phím mouse quét qua điểm này, quét qua điểm này và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng đó là gì? Cong. Và sau khi đã chọn cong xong thì bạn chỉ cần chọn cho tôi thuộc tính là tích vào đây một điểm, kéo lên như này, tích vào đây kéo như này. Được chưa? Ok, chúng ta sẽ cầm chúng ta kéo này. Và sau khi chọn là xong cái này xong thì chúng ta sẽ có được một điểm rồi, chúng ta sẽ cầm này, chúng ta sẽ xoay cái biểu tượng này đi, thu nhỏ lại. Đấy, đôi lúc tại vì là cái biểu tượng của chúng ta nó sẽ trông yêu yêu thì chúng ta có thể chơi trò là chúng ta gắn kết như này. Đó, ví dụ thế. Các bạn hiểu cái này chưa? Mình hiểu rồi thầy. Ok, và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn những cái màu theo kiểu tông màu hơi ghi như này thì nó sẽ rất là dễ dàng cho các bạn nha. Rồi, tiếp theo.
Vậy thì chúng ta sẽ chốt lại cái vấn đề là chúng ta tìm ra tất cả các cặp tương phản. Và tương phản gì ạ? Dày mỏng, có chân và không chân. Rồi chúng ta lại có một cái phương án nữa là chúng ta sẽ có một cái tương phản giữa rỗng và đặc, âm và dương, thì các bạn có thể chọn vào đây. Ví dụ tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng bên này là màu đen, được chưa? Và tôi kéo cái này xuống dưới này thì tất cả cái là bên chữ bên trong của các bạn sẽ là màu trắng. Ok, thì đây là âm và dương. Rồi tiếp theo từ đây của các bạn là bạn hãy kéo xuống cho tôi một lần nữa, thì cái chữ này của chúng ta vẫn là màu đen, nhưng lúc này thì chúng ta sẽ chọn là Civic, nó sẽ nét và màng. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ thấy thầy. Dạ, có thầy. Đấy nhá, thì tại sao lại người ta dùng nét? Bởi vì là có một số trường hợp là khi người ta dùng nét thì do là cái diện tích nó ít quá, mà bây giờ mình cứ dùng bảng màu thì nó sẽ rất là khó khăn cho cái việc mà thiết kế, và nó che rất nhiều thứ, nên là tôi sẽ phải dùng nét. Nét để người ta vẫn nhìn được cái nét của chúng ta, nhưng người ta vẫn biết chữ đấy là chữ gì nha. Rồi tiếp theo cái giá trị nữa là các bạn có thể chọn một cái phông chữ như sau, là tôi sẽ chọn một cái phông chữ như này, tôi giữ phím Alt và tôi lại kéo một cái biểu tượng như sau nữa, là tôi dùng phím Y ngắn và tôi chọn nó đây. Sau khi tôi chọn xong thì các bạn có thể chọn một vài cái hiệu ứng để chúng ta có thể lựa chọn. Ví dụ chúng ta chọn vào text, và chúng ta chọn vào trên cây, và chúng ta chọn biến chữ từ in thường xoay như hoa. Và từ chữ này xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính trong cái phần word của nó này. Các bạn sổ xuống cho tôi đây, tích vào đây. Thì trong trường này bạn có thể cong lên, ví dụ các bạn làm một số trường hợp nhá, cong lên, thấp xuống, lên, cong, thấp xuống, và bạn có thể chọn những cái thuộc tính này vòng lên như thế này, được chưa? Hoặc là các bạn có thể chọn cho tôi thuộc tính là nó sẽ phình như này ở giữa, và phình ở giữa xong thì bạn chỉ cần kéo xuống như này thôi. Và khi kéo xuống này nó sẽ bị bẹt ở giữa này, các bạn có nhìn thấy bị bẹt giữa chưa? Alo. Sau khi bẹt ở giữa nhai thì các bạn nhớ cho tôi nữa là trong trường hợp này thì chúng ta sẽ có ngắn nhai thì cái tỷ lệ chữ này sẽ tốt hơn, nhìn thấy không ạ? Thấy chưa? Và sau khi chữ xong thì các bạn chỉ cần tích cho tôi một cái text rất là nhỏ ở phần phía dưới. Và text chữ này thì các bạn có thể dùng một cái phông chữ là không chân, có thể là UTM AVO. Trong khung của chữ UTM AVO thì tôi sẽ dùng một cái nét nó mảnh thôi, bởi vì nét trên là chữ trên là có nét thanh và nét đậm nhé. Trong cùng một chữ của nó là có nét thanh nét đậm, thì chữ này chúng ta có thể đặt ở vị trí này, và thậm chí chúng ta có thể cho nó nhỏ hơn và chúng ta cho rất là mờ thôi. Ví dụ trong trường hợp này thì gõ ở đây chọn một cái màu đấy, và tôi sẽ làm giãn nó ra bằng cách như này. Đó. Alo. Đây này. Đó, các bạn có thấy không ạ? Mình sẽ làm rất là nhiều kiểu về chữ, và chữ của chúng ta thì nó lại còn có những cái cách khác nữa là chữ to nhỏ. Vậy chữ to nhỏ cho cái trường hợp đấy thì chúng ta làm một cách nào? Thì đối với những chữ đấy thì chúng ta sẽ có vào đây. Đấy. Người ta sẽ có hai dạng cho các bạn lựa chọn. Một là bạn sẽ vẽ hình. Sau khi vẽ hình xong thì mọi người sẽ làm cho tôi một cái thuộc tính, đó là một cái nét chữ này, và chúng ta sẽ cầm biểu tượng này chúng ta phóng to như này. Và sau khi phóng to xong rồi chúng ta sẽ chọn vào vị trí là tôi sẽ copy bên này sang bên này. Đến đoạn đối xứng lại. Kiểu làm cho nội thất thì làm cho cái gì đó nó liên quan tòa nhà, các bạn thì cũng có thể là dùng như phương pháp này, được chưa? Cái này thì các bạn có thể đổ màu để cho các bạn phân biệt là đây, thì chọn vào đối tượng này, muốn chui vào cái này thì cái này phải lên trên, tất cả khung là phải lên trên. Ctrl Shift hoặc vuông bên tay phải, và chúng ta chọn 1, chọn 2 và chúng ta chọn vào Alt Ctrl C. Rồi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ có 40, tôi sẽ kéo vào đây. Tôi sẽ có một cái thuộc tính này thì tôi sẽ để một cái màu nó khác biệt hơn. Tôi sẽ cho này xuống dưới tất cả, tôi chọn 1, chọn 2, ấn Alt Ctrl C. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ vâng ạ. Hiểu thầy. Rồi tiếp theo nữa là trong cùng một cái cụm chữ của các bạn thì người ta cũng có một cái thuộc tính cho các bạn nữa, là vẫn là cái thuộc tính đấy. Ví dụ tôi chọn vào đây. Ủa mà thầy ơi, còn cái phần trăm nữa thầy. Phần trăm thì em tự nhét vào, em hiểu không? Em cho đối tượng biến thành một cái, mà ví dụ nha, cái trường hợp mà em bảo là 40 này, nhìn thấy chưa? Em nhìn này chưa? Thì cái phần trăm này của em nó nằm ở đâu? Đây. Đúng không? Em sẽ chọn một cái màu nào đó cho nó dễ nhìn. Đó.
Sau khi dễ nhìn xong thì em phải thuộc tính làm sao để muốn mà nó vào cái góc độ này. Mà như đối tượng bình thường thì em sẽ dùng cái giải pháp cho tôi, đó là gì? Chọn vào Ctrl Shift On là convert cái chữ trở thành đối tượng thường. Sau đó thì chọn cái này thì cũng Ctrl Shift On là trở thành đối tượng thường. Và sau đó thì em phải thu nhỏ lại chứ. Thu nhỏ đặt vào trong đây mà. Được không? Ví dụ như này. Có nhiều trường hợp bảo là thấy em muốn cắt một nửa chỗ đi này đi được không ạ? Ok, thì chúng ta có thể chọn một nửa như này. Đây là có rất nhiều những trên mạng người ta làm như này. Chọn 1, chọn 2 và chúng ta sẽ cắt mất luôn. Giữ phím An nhé, Shift M đấy. Chọn. Và cái phần trăm nó sẽ là hiển thị ở đây này. Đâu em có hiểu đoạn này không nhỉ? Dạ em hiểu rồi. Đó. Sau khi đã làm xong này, tất cả những đối tượng này đối tượng rời nhau, ungroup này. Đấy. Đây rời nhau này. Chuột phải nữa này. Thì bạn muốn làm được cái điều đấy thì bạn sẽ phải chọn Object, bạn chọn vào Compound Path và chọn vào Make là Ctrl số 8. Phải làm như này thì tất cả đối tượng nó sẽ trở thành một thì bạn mới làm được cái điều mà các bạn mong muốn được nhé. Nhìn thấy chưa? Và chúng ta bây giờ chuột phải không còn ungroup nữa, mà nó thành một rồi. Và đã là một rồi thì bây giờ chúng ta sẽ chọn cái này xuống dưới tất cả. Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái, chọn vào 1, chọn 2, chọn vào Cancel. Đúng không ạ? Dạ hiểu rồi. Ok, thì cũng là một cái tiêu chí thôi. Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ làm về chữ. Chữ của chúng ta này có những cái dạng như sau, thì trong cái phần chúng ta chọn vào đây. Chúng ta chọn vào Object và chúng ta chọn vào Develop và chúng ta sẽ có một cái lệnh nữa là tự bẻ cong. Tự bẻ cong nghĩa là sao? Trong cái phần này nó có phần bẻ cong Warp. Đây là có Mesh và có Uncancel, nhiều vừa rồi Uncancel là chui vào đây, Mesh là tự bản thân nó. Thì với cái này thì bạn sẽ chọn vào đây. Và cái hệ bộ lưới này của các bạn thì nó sẽ phải làm sao? Tôi sẽ tích vào đây một cái. Đây là lưới theo chiều ngang thì tôi không cần dùng lưới chẳng hạn, được chưa? Và cái này thì trong chiều làm dọc thì bạn có thể dùng theo cái cách của mình nhá. Và lúc này ví dụ như đây là mỗi cái này là một kiểu để uốn theo hình, uốn theo một cái hình nào đó, uốn theo hình con cá hay cái gì đó tùy các bạn, nhưng uốn theo từng đây được. Ok, và lúc này thì chúng ta sẽ có một cái giải pháp là chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng đặt như này. Và sau khi đặt này xong thì chúng ta sẽ chọn vào ok, chúng ta sẽ có cái điểm này thì cái này dùng bằng phím A, bạn tích vào đây một điểm, bạn tích vào đây một điểm, kéo này sang, nhìn chưa? Ok, các bạn nhìn thấy này của tôi chưa? Rồi từ cái này của các bạn có thể kéo nha, đấy, thấy chưa? Tùy theo trường hợp của các bạn, bạn cầm lại kéo xuống dưới này, nhìn chưa? Ok, hiểu cái này không ạ? Rồi hiểu rồi. Có nghĩa là mình sẽ tự biến đổi, nhưng đây nó chỉ là phương án đầu tiên của cái việc biến đổi thôi. Còn để muốn hợp lý hay không thì lại chưa chắc phải làm như thế này. Các bạn hiểu cái này của tôi không ạ? Bởi vì khi làm xong cái này xong là trông được rồi, nhưng mà tôi lại cần phải biến đổi chuyên sâu nữa thì tôi lại phải bắt buộc phải dùng một chiêu thức, đó là Object. Chúng ta sẽ chọn vào Pattern Transparency là để chúng ta convert nó trở thành đối tượng thường, và để cho đối tượng thường điểm sao tôi làm tiếp group. Thì lúc này cái nét này tôi muốn dày lên thì tôi sẽ bắt buộc phải chọn là phần giải pháp, tôi sẽ cầm điểm này và tôi kéo vào đây. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Hiểu rồi. Rồi phần thứ hai đấy là cái điểm này của các bạn đang là các bạn có thấy đường pen của chúng ta nó có đường cong nào thì chúng ta dùng cái công cụ Shift C trong pen thì nó chính là cái công cụ này. Nghe, công cụ cuối cùng mà bạn sẽ chỉ vào những cái cánh điện đòn này để cho nó thẳng, bởi vì tôi muốn nó thẳng. Rồi cũng tương tự như vậy thì cái điểm này của tôi thì tôi sẽ phải điểm này tôi kéo xuống đây để tôi tạo ra một cái biểu tượng này, có nghĩa là Shift C đường thẳng đấy. Cho ấn tượng của tôi sẽ chọn vào đây, tôi chọn vào điểm này, dùng Shift C và tôi bẻ ấn vào đây cái để tôi ấn vào đây. Các bạn có nhìn thấy nó thẳng không? Alo? Thấy rồi. Rồi từ đây của các bạn thì cũng phải làm, bởi vì chúng ta dùng cái Shift C và chúng ta tích vào đây một điểm. Cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ tích vào đây một điểm nữa, thì chúng ta dùng công cụ Shift C và chúng ta tích vào đây một điểm, và chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, đúng không ạ? Ok, từ những cái điểm này xong thì bắt đầu chúng ta mới làm cái thao tác, tại vì tôi muốn là cái hình của tôi nó sẽ được như thế này. Có cảm giác là nó phải xiên theo không gian, bởi vì cái chữ này của chúng ta làm gì có chuyện như này đâu, chúng ta phải như này chứ. Đó, Shift C này, bẻ cong này, tích vào đây này cho nó thẳng tưng này, hiểu cái này chưa? Và cái đoạn cong này chắc chắn phải uốn lại, bởi vì lý do là chỗ này nó chưa được hợp lý. Tôi sẽ phải tích vào đây một điểm, tôi kéo lên đây, điểm này thì tôi sẽ làm mất đi bằng P trừ. Và tiếp theo là chúng ta sẽ phải tự ngồi tự uốn.
Đầu tiên thì uốn chưa đẹp, nhưng uốn nhiều quá thì nó cũng giỏi thôi, chả có ai uốn một phát được ăn ngay cả, bởi vì là các bạn phải xác định là tôi làm nhiều quá rồi. Cái chuyện này nó trở thành bản năng, nên là khi mà mình làm một giải pháp cho một cái chữ thì nó không khó nhé. Và giải pháp đấy nó sẽ được rút từ phiên bản là chúng ta đã đi xem, đi tham thú thị trường rồi, nhìn nhiều quá rồi. Bây giờ thì chúng ta chỉ việc làm thôi. Ok, chúng ta sẽ đẩy đây và chúng ta dùng công cụ Shift C và chúng ta tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm đó, và làm sao cái cạnh nó sẽ song song với nữa thì nó sẽ ok. Rồi sau khi đã có thẳng rồi thì tôi sẽ cầm điểm này, tôi sẽ kéo lên đây. Sau đó thì điểm này của tôi thì tôi sẽ làm sao, tôi sẽ phóng xuống đấy, đây này các bạn nhìn này. Đấy, ví dụ như thế. Và tất nhiên là trên cái phần đầu của chữ S tiên nó cần phải xử lý tiếp theo một lần nữa thì nó mới ra được tính chất của các bạn được nha. Ok, chúng ta sẽ có một cái biểu tượng của cái chúng ta làm về thương hiệu. Bởi vì là khi mà làm về chữ thì chúng ta phải tạo ra các giải pháp cho nó. Cũng tương tự như vậy thì chúng ta cũng có một cái giải pháp tiếp theo là vẫn là cái này. Sau khi giải pháp cái này xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào Ctrl Shift O. Ctrl Shift O là convert nó thành. Sau khi convert xong rồi thì chúng ta cũng có một giải pháp này, chúng ta sẽ chọn vào ungroup ra, và tôi có ba thằng này. Đầu tiên nha. Tôi sẽ dùng cái công cụ cho các bạn, đó là công cụ về E, và tôi chọn vào công cụ E số 2. E số 2 nó có tính năng rất hay là tạo hút, bởi vì đây là hút đơn giản thì bạn chỉ cần kéo nhảy phát là tự khắc được, nhìn thấy chưa? Hoặc là bạn có thể cầm điểm này các bạn kéo nhảy cho tôi, nhìn thấy ngay không ạ? Alo? Dạ có thầy ạ. Rồi cũng tương tự như vậy thì tôi chỉ cần chọn sang cái công cụ E và tôi chọn vào E chính xác như này thôi, và cái E này tôi chọn cái này, tôi còn được kéo đây. Đó, các bạn có thấy không? Ngày tôi có cảm giác có khối không? Đó. Và tất nhiên là những cái của các bạn chỉ cần thay cho tôi một cái biểu tượng là màu thì câu chuyện nó đã khác nhau rồi, đúng không? Chúng ta phải tưởng tượng làm ra rất là nhiều thể loại khối khác nhau và phông chữ khác nhau. Vậy thì nó sẽ có phông đỗng, phông đọc, phông có chân và không chân, đúng không? Và chúng ta có thể thay các loại phông khác nhau. Ok, để muốn thay loại phông thì chúng ta chỉ việc làm thao tác thôi. Vậy thì người ta mới sinh ra cái câu chuyện là chúng ta sẽ phải có một cái bảng là Ctrl O. Trong cái phần bảng Ctrl O này, tại sao tôi lại nói là chúng ta phải luyện tập? Luyện tập ở đây là nó sẽ có một cái đây text thời trang này. Đây là một bạn hồi xưa tôi đã dạy cách đây 10 mấy năm này. Đó, và tôi bắt bạn ấy sẽ phải làm một cái công việc này cho tôi, đó là gì ạ? Của các ngành nghề đi tìm tất cả những cái banner trên mạng đánh chữ này cho tôi. Hồi xưa còn chưa có cơ chế dịch, chứ bây giờ dịch ra như này thì một tí là xong. Nhìn đây, sắc trắng tinh khôi, giao hàng thu tiền tại nhà, miễn phí vận chuyển khi hoàn toàn, khi thanh toán online, sale 50% off. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Hello? Dạ có thầy ạ. Đây là text nội dung content của trên mạng của chúng ta. Để chúng ta khi mà chúng ta thiết kế thì chúng ta sẽ phải đi tải nó về. Sau đó bắt đầu chúng ta lên một kế hoạch để chúng ta đi ra các cụm chữ đấy. Đi ra cụm chữ đấy. Và chúng ta có thể có phương pháp như sau. Một là chúng ta tự làm. Hai là chúng ta đi bắt chước. Đúng không? Ok, vậy đi. Tại sao mình đi bắt chước? Bởi vì làm sao? Bố cục người ta đẹp rồi, tại sao mình không theo? Tại sao mình cứ nghĩ là lúc luôn là mình là đứng đầu, đúng không ạ? Và cái việc mình chép đấy, bảo mình chép người ta nhưng mà thực sự là người ta còn đi chép người khác nữa. Bởi vì đây là giá trị về kế thừa. Nên các bạn nhớ cho tôi một tí là khi mà mình làm về thiết kế là mình cũng sẽ phải cân nhắc về cái việc đó, bố cục chữ. Trong cái phần này thì tôi sẽ bật cho bạn một số cái phông chữ. Đây. Để tôi xem tôi có một cái bố cục chữ thế nào. Đây, cho các bạn cảm nhận về cái chữ. Nhưng mà tùy theo trường hợp. Đây ạ, chúng ta sẽ có một cái những cái giải pháp đợi mình một tẹo. Phông chữ đồ họa.
Ok, tôi sẽ bật cho mọi người về riêng là về một cái giá trị về giảm giá hay cái gì đó. Người ta đã làm rất là kỳ công và nó có rất nhiều giải pháp cho nó, thì mình cũng là người đi xem thì như này thì nó sẽ hay hơn. Ok, các bạn có nhìn cái này của tôi không ạ? Alo? Dạ có thầy ạ. Ok, Black Friday của chúng ta nó có thể kết hợp theo một cách như thế này. Đó là một hộp quà, là một quà tặng của cái doanh nghiệp dành cho cái khách hàng của các bạn. Bạn tích vào đây cho tôi. Các bạn nhìn thấy Black Friday của các bạn chưa? Cũng là một giải pháp. Và các bạn có nhìn thấy cái chữ 50% và có chữ off kia không ạ? Có chữ phần trăm kia không ạ? Alo? Sẽ có. Rồi có nhiều người bảo là ôi thầy nhưng mà cái 50% đấy làm kiểu gì bây giờ? Em thấy là tự nhiên nó có cái tròn tròn xung quanh ấy, thì làm kiểu gì bây giờ? Thì ok, rồi bây giờ tôi sẽ chia sẻ lại để làm sao để chúng ta quay trở lại về thuộc tính là chúng ta làm thế nào để cho được cái đó. Ok, thì tôi sẽ chọn vào đây. Đây chúng ta có 40%. Ok, chúng ta sẽ có cái này đúng không? Chúng ta copy cái này ra cho tôi. Nó dễ quá. Để chúng ta chọn này. Nào, chúng ta chọn vào đây. Cái này nó có hai sự lựa chọn cho các bạn. Một nha. Bạn có thể chọn màu gì cũng được. Ví dụ tôi chọn một cái màu đỏ, màu cam. Sau đó cái này thì tôi cũng màu cam. Hai cái màu giống nhau. Và cái này thì các bạn ấn vào Ctrl Shift O cho tôi. Sau khi Ctrl Shift O thì người ta sẽ có một lệnh là Object, chọn vào Path và chọn vào Offset Path. Có nghĩa là một đối tượng có thể là to ra phải theo đúng cái cấp độ đấy. Thì bạn tích vào đây cho tôi. Nó to ra này, các bạn nhìn thấy chưa? Nó to hơn so với hình này. Đấy. Ok, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ có thầy ạ. Ok, sau đó thì bạn có thể tăng cái giá trị này lên. Ví dụ như này, không có tác dụng gì, ok, chúng ta có thể để số 4 thôi. Ok, xong rồi. Sau khi chọn số 4 xong thì các bạn nhớ cho tôi một thuộc tính là tôi sẽ chọn ở cái dưới này. Tôi chuột phải, tôi ungroup này. Thì cái này của tôi sẽ để là màu trắng. Và cái này tôi sẽ để là như này. Ok, các bạn nhìn này của tôi chưa? Ok, dạ hiểu rồi ạ. Rồi, vậy thì cái này của các bạn nó không phải là chỗ này đang bị làm sao, chúng ta phải kéo lên nhà này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ vâng, hiểu rồi thầy. Ok, thì chúng ta cũng có thể là thiết kế được một cái phiên bản như thế này được rất là đơn giản, đúng không ạ? Rồi cũng có thể là cái text chữ của chúng ta nó có những cái giải pháp. Có rất nhiều người làm trên mạng là tạo ra những phông chữ về thể thao, nhưng mà phông chữ thể thao bằng cách nào thì các bạn có nhiều người làm ra theo cách như này. Ấn vào Ctrl Shift H. Khi chúng ta ấn vào Ctrl Shift O, không cần thì Ctrl Shift O thì chúng ta có rất nhiều bạn là dùng cái biểu tượng là effect. Chúng ta chọn vào biểu tượng là blur, chọn vào Gaussian blur. Gaussian blur thì thường thường là chúng ta sẽ gặp một cái trường hợp như này. Ví dụ các bạn kéo này hết cỡ này thì mọi người sẽ nhìn thấy là ở đây cái vệt bút của chúng ta nó gặp vấn đề. Đấy. Nha, Ctrl Shift H này cho các bạn xem. Nếu tôi chọn vào filter, đây là hiệu ứng này. Hiệu ứng này dành cho những chấm chấm thì các bạn có thể chọn nước ngọt, dành cho thể thao, cái gì đó tùy các bạn thì các bạn sẽ chọn vào hiệu ứng là blur, chọn vào Gaussian blur. Gaussian blur thì nó làm nhòe đó. Đầu tiên nó chỉ là hơi nhòe như này thôi. Cả lớp mình nhìn cái này chưa? Đó. Dạ có ạ. Rồi, sau khi mà chọn vào cái biểu tượng này xong thì các bạn sẽ thấy rằng là cái chữ này của chúng ta bị nhòe ra như này thì ấn ok nha, nhưng mà nhòe hết cỡ nha thì sao ạ? Đúng không? Nó bị vệt. Kiểu giống như là chúng ta có một cái chữ là một cái màu cam, sau đó thì chúng ta sẽ vẽ một cái biểu tượng hình tròn. Sau khi vẽ hình tròn xong thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng là một cái màu ghi và tôi chọn vào effect, chọn vào blur, chọn vào Gaussian blur. Thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây nó có cái vệt này. Em nhìn thấy vệt màu ghi này chưa? Alo. Nhìn đây. Có nhìn thấy cái vệt. Dạ vâng, có một. Đấy, lại không nhòe theo cái ý đồ của các bạn được thì các bạn nhớ này, khi để muốn điều khiển cái này rất là dễ. Bạn chỉ cần chọn là effect và bạn chọn cho tôi cái document setting này. Bình thường nó là 1.27 cm là cái độ nhòe của nó ra. Thì bây giờ bạn chỉ cần cho tôi giá trị là lên số 5 thôi.
3, 4, 5 tùy theo tính chất. Ví dụ bạn muốn là không tăng nhiều quá nhé, tăng nhiều quá thì cái đối tượng của chúng ta rất là nặng, bởi vì là độ nhòe nó lớn quá, nên là tôi chỉ cần tăng số 5 như này là ok rồi. Và lúc này các bạn chọn effect, các bạn chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur, thì các bạn có thấy rằng là ngay tức tôi sẽ làm sao nhòe thoải mái luôn. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Đó. Dạ vâng ạ. Okay. Rồi, bỏ qua cái này. Chúng ta quay trở lại với thuộc tính của cái số 4. Trong trường hợp này thì tôi sẽ chọn một cái phông chữ cho nó dày đi để cho các bạn có thể nhìn được dễ hơn. Tôi sẽ chọn vào effect. Tôi chọn vào blur và tôi chọn vào Gaussian blur, thì câu chuyện của chúng ta sẽ làm nhòe nhẹ. Tôi sẽ cho nhòe ít thôi để cho mọi người nhìn dễ hơn. Đấy, có chuyện này. Và sau khi đã làm xong thì người ta sẽ có một cái lệnh nữa cho các bạn là người ta chọn vào object, người ta chọn vào raster time. Raster time đúng không nào? Convert cái này trở thành một cái ảnh. Thì cái ảnh này lúc này là 300 và tôi sẽ chọn vào giá trị là transparency thì không, tôi sẽ chọn là background là white. Buộc là phải có background màu trắng thì nó mới làm được hiệu ứng này nha. Background. Với cái background này thì các bạn ấn ok cho tôi, ngay tức thì tôi sẽ có một cái ảnh. Các bạn nhìn thấy cái ảnh của tôi nó sẽ là Ctrl Shift H này. Có nhìn thấy viền trắng của tôi không? Alo? Có nhìn thấy cả cái này là một cái khung trắng rất là to không ạ? Dạ có ạ. Thì cái biểu tượng này của các bạn sẽ dùng cái biểu tượng effect và chúng ta chọn vào cái điểm hạt. Ví dụ chúng ta chọn là pixel và chúng ta chọn vào đây thì color half này nó sẽ tính từ cái điểm đen đậm chuyển sang đen nhòe xong đến trắng, nó sẽ tiến đổi lại. Thì lúc này tất cả các tiêu chí của nó là đây là độ to nhỏ của cái hạt của nó. Còn đây là giá trị mà chúng ta sẽ là hạt 1, hạt 2, hạt 3, 4 thì tôi sẽ đặt ở 100 hết. Ví dụ như tôi ấn vào Ctrl C, sau đó tôi sang Ctrl V, Ctrl V và Ctrl V. Ok. Và lúc này bạn ấn ok như này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có một cái chữ theo kiểu phong cách thể thao. Alo. Các bạn có nhìn thấy cái chữ này của tôi không ạ? Dạ có thầy. Dạ có thầy ạ. Và tất nhiên trong trường hợp này thì các bạn sẽ thấy rằng là ok. Thế em muốn biến thành màu xanh lá cây được không? Ok, biến được. Thế em muốn biến thành màu đỏ được không? Biến được. Nhưng mà bây giờ biến thành chỗ 5, chữ 50 có biến được không ạ? Alo. Các bạn biến thành chữ 50 được không? Xóa đi làm lại được không ạ? Ok, vậy thì làm thế nào để đầu tiên tôi sẽ giải quyết vấn đề là làm thế nào để biến xanh lá cây. Chúng ta sẽ phải tập trung cái này bởi vì là cái này nó sẽ liên quan đến việc mà rất là nhiều ngành nghề đang làm. Chọn 1, chọn 2 và chúng ta chọn vào biểu tượng như sau. Trong trường hợp này thì tôi sẽ có đây là một cái màu xanh lá cây. Và cái này là tấm ảnh thì tôi sẽ ấn vào Ctrl X, Edit và chọn vào Ctrl X. Sau khi Ctrl X xong thì các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ chọn vào trúng cái màu xanh lá cây và tôi sẽ tích vào mặt nạ màu xanh lá cây. Sau đó tôi bỏ clip và tôi ấn vào biểu tượng là Edit và chọn vào Ctrl Shift V là paste tại vị trí. Tôi copy cái chữ đó vào đây. Thì chữ này bị thủng này. Các bạn có nhìn thấy chữ bị thủng không ạ? Dạ vâng. Ok, tại vì nó là màu đen mà và nó thủng ra ngoài thì cái này làm cho dày rất là hợp lý luôn. Các bạn ấn clip này, đó thì nó sẽ là đảo ngược invert là chọn vào đây. Thì sau khi làm xong thì bạn sẽ có được một cái chữ của chúng ta có thể trở thành xanh, đỏ, tím, vàng. Nếu bạn nào thích là cái chiêu thức này thì có thể làm theo cách này. Bạn chỉ Shift H. Ok, các bạn nhìn thấy này của tôi chưa? Cảm ơn mình ơi. Dạ vâng ạ. Ok. Rồi, bây giờ thì Ctrl Z lại, chúng ta sẽ quay trở lại thuộc tính. Thì bình thường người ta sẽ làm trực tiếp thì nó có một cái hạn chế. Đây. Làm trực tiếp thì nó có một cái hạn chế là nó bị không đánh lại được. Các bạn có đồng ý với tôi là không đánh lại được không ạ? Thì bây giờ người ta mới sinh ra cái câu chuyện như sau là người ta để muốn làm được thuộc tính đấy thì người ta cũng dùng cái biểu tượng nhưng là dùng apparent. Cái này là có tính năng là khi sử dụng hiệu ứng đó vẫn có thể đánh lại chữ được bình thường. Đấy, ok. Rồi, trong cái phần này thì tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một cái phần rất là hay, đó là bạn có thể chọn vào cái chữ FX. Có nghĩa là FX này thì bạn dùng trực tiếp từ đây, nhưng mà FX này thì nó sẽ tạo ra một cái phiên bản giống như là cái mặt nạ chẳng hạn. Ok, thì tôi sẽ sổ xuống thì nó cũng có một cái lệnh đầu tiên là blur. Tôi sẽ chọn blur đây và tôi sẽ chọn vào Gaussian blur. Và tất nhiên là Gaussian blur thì tôi cũng chọn thông số như vừa rồi. Các bạn có nhìn cái này của tôi như nhỉ? Đâu? Dạ có thể ạ. Rồi tiếp theo sau khi làm xong thì tôi cũng chọn vào chính cái FX đây và tôi chọn vào raster đấy. Và tôi cũng chọn vào giá trị là 300. Ok, và tôi chọn vào Y. Nhìn thấy Y chưa? Alo. Dạ có ạ.
Và đây là độ rộng của nó đây, thì tôi ấn ok như này thì nó cũng sinh ra một cái tấm nền cho các bạn đây. Cái tấm nền của các bạn này, Ctrl Shift H thì các bạn nhìn thấy này. Cũng nhìn thấy cái tấm nền, nhưng cái này nó vẫn là chữ này, nó khác nhau cái kia đúng không ạ? Và cái này sau khi làm xong thì bạn chỉ việc là chọn đối tượng và bắt đầu tôi lại chọn FX, tôi lại chọn vào biểu tượng là pixel và tôi chọn vào colorful giống hệt như cái kia, nhưng cái này là dùng bên trong, còn cái kia là dùng bên ngoài. Và khi tích vào đây tôi cũng chọn thông số là 8 100% vẫn ok. Ok, thế mình có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Dạ có rồi thầy. Nhưng mà các bạn có thấy rằng là cái này của tôi này nó có sự khác biệt là ok, tôi tích vào đây tôi có thể thay một chữ tên là Khánh được không ạ? Cái này thay đổi được. Đấy, là khác nhau chỗ này đây à. Rồi các bạn có nhìn thấy chữ Khánh của tôi chưa? Đây, tôi sẽ tích ra màn hình cho các bạn. Ok. Alo. Dạ thấy rồi thầy. Và sau khi tôi chọn xong thì liệu tôi có thể chọn một cái màu khác được không ạ? Ví dụ tôi chọn màu xanh được không ạ? Màu xanh được này. Ok, tôi chọn màu cam được không ạ? Ok, tôi chọn một cái màu này được không ạ? Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Ta làm thẳng vào cái này là thay đổi màu được, không cần phải đổi qua cái mask kia đúng không? Đúng rồi. Tại vì cấp độ nó nâng cao lên còn gì nữa. Các bạn không nhìn thấy cấp độ nâng cao nào. Ok, hiểu cái này chưa? Dạ hiểu rồi thầy. Rồi tiếp theo tôi lại nâng cấp thêm phiên bản này cho các bạn xem. Bởi vì là phong cách này là phong cách của rất nhiều tên mà đi xem một vài cái video của các họa sĩ nước ngoài người ta dạy nhà về Nam, em hiểu chưa? Đấy, phong cách này là phong cách tiếp theo này. Để muốn làm ra một hiệu ứng cho một cái chữ mà nó vừa khuôn cho các bạn thì các bạn sẽ phải làm thao tác như sau. Việc thứ nhất là bạn sẽ chọn vào đối tượng và chọn qua Apparent. Các bạn sẽ nhìn thấy cái Apparent chính là cái này. Và ở đây thì của chúng ta nó có một cái biểu tượng ở đây, thêm nét, thêm viền đối tượng. Tại sao thêm viền? Bởi vì là ở đây nó có thuộc tính này cho các bạn. Ví dụ các bạn muốn làm một cái chữ nhưng mà chữ dành cho về thời trang, thì việc đầu tiên thì tôi chia sẻ cho các bạn là bạn sẽ phải làm cho tôi một cái thuộc tính, đó là một cái thêm một cái viền đây ạ. Sau khi đã có cái viền xong thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu xanh hoặc là màu gì đó. Bạn có nhìn thấy màu xanh chưa? Ok, cả lớp mình nhìn thấy cái màu xanh này của tôi chưa? Dạ có rồi thầy. Ok. Và sau khi đã có cái viền xong thì tôi sẽ chọn vào thuộc tính là FX và tôi chọn vào Path và tôi chọn Offset Path. Có biết Offset Path là cái gì không ạ? Offset Path vừa rồi là làm cho nó to ra và nhỏ đi đúng không ạ? Thì tôi thích vào đây một cái thì cái nét viền của tôi đang to thì tôi sẽ năn chuột xuống để nó chui vào trong. Các bạn có thấy nó nhỏ bên trong không ạ? Alo? Dạ vâng đúng rồi. Rồi. Dạ. Ok. Và sau khi tôi đã có nét viền xong thì cái nét viền này hơi to thì tôi có thể sổ xuống và tôi không chọn là 1 nữa mà tôi có thể chọn 0.75 được không ạ? Nhỏ hơn chưa? Alo? Alo? Là cái viền dạ vâng. Dạ. Cái viền chọn riêng này, sau đó thì cái viền này trong đây nó có lệnh stroke của các bạn thì bạn tích vào đây cho tôi thì tôi chọn nét đứt được không? Nhìn nét đứt chưa? Tôi gõ vào đây là số 2. Rồi. Các bạn có nhìn thấy dấu chấm tôi không ạ? Dạ vâng đúng rồi ạ. Ok. Và sau khi mà tôi đã chọn xong này thì cái việc màu của đối tượng rất là bình thường. Nếu các bạn nhìn thấy đây là màu đối tượng thì bạn có thể chọn một cái màu nào đó. Ví dụ cái xanh kia thì tôi sẽ chọn xanh đậm này, đây đi xanh nhạt này. Đấy, nhìn chưa? Em cho ship H cho các bạn xem. Ok. Cái này như đường chỉ khâu ấy Thành ạ. Và đúng rồi, đường chỉ khâu để làm cho quần bò, quần jean. Có được không em? Dạ vâng đúng rồi ạ. Cái này nói cho các bạn biết rằng là trong cái thuộc tính này người ta có stroke này các bạn nhìn chưa? Chúng ta sẽ add new stroke giống hệt nhau, chẳng hạn FX của chúng ta có thể chọn vào đối tượng và chúng ta chọn vào, ở đây nó sẽ có duplicate này, nhìn thấy chưa? Và tôi có hai cái này thì cái nét này của tôi thì tôi sẽ chọn một cái nét này, nhìn này, nó sẽ có một cái nét phía trên, một cái nét phía dưới. Thì cái nét phía dưới này tôi sẽ chọn một cái biểu tượng là nét nó đậm hơn tí, được không ạ? Ok, tôi sẽ chọn màu luôn. Do khi mà tôi chọn đậm màu xong thì các bạn cũng có nhìn được điều gì không ạ? Alo. Alo, alo. Alo, cả lớp mình có nhìn thấy cái nét dưới của tôi nó có nhìn được không ạ?
Thầy ơi, nét nào đấy ạ? Tại vì sinh ra hai cái nét giống nhau, nhưng mà cái nét màu đậm thì tôi nằm dưới cái nét màu sáng, phía trên là cái nét màu sáng, nó bằng kích thước của nhau, nó che mất rồi. Các bạn có nhìn thấy điều này của tôi chưa nhỉ? Đây à, các bạn có nhìn thấy cái fx này của tôi chưa? Đấy nhá. Nhớ rồi thầy. Bởi vì cái chốc này của các bạn này, các bạn nhìn nhá. Ok, đây tôi sẽ cho các bạn xem. Rồi sau khi mà cái offset có một cái biểu tượng về cái path này xong rồi nhá, thì các bạn nhìn là tôi sẽ chọn vào nó, và tôi có một cái chốc, đúng không ạ? Thì cái chốc này tôi sẽ chọn nó này. Tôi muốn sinh ra một cái chốc mới thì tôi sẽ chọn vào phương án là duplicate, có nghĩa là lấy nguyên bản những cái thuộc tính mà vừa rồi tôi vừa cài đặt. Thì sau khi tôi chốc xong này thì tôi sẽ chọn một cái màu hoặc là màu gì đó, thì có hai chốc một này, ở dưới này có giống hệt nhau. Các bạn có thể nhìn thấy hai cái chốc giống nhau chưa? À, hiểu rồi thầy Ok, ạ. nhưng Dạ. cái tại sao tôi lại làm cái này? Bởi vì tí nữa tôi sẽ tạo ra một cái bóng ở dưới cái nét đất lên để cho nó đậm hơn, cảm giác nó giống chỉ may nó nổi lên đấy. Thì tôi sẽ chọn cái màu dưới, và cái màu dưới này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu nó làm sao nó sẽ đậm hơn. Ok, được chưa? Nhưng không hiển thị xảy ra, đúng không? Bởi vì nó trùng khít với nhau vị trí, đúng không? Thì người ta mới sinh ra cái trò này. Tôi chọn fx, tôi chọn vào desktop transform, và tôi chọn vào transform nó sẽ có lệnh dịch chuyển này. Thì trong phần này các bạn sẽ nhớ là nó sẽ có horizon đây ạ, thì nó dịch chuyển sang trang này. Đấy, các bạn có nhìn thấy nó sang trái không? Alo? Dạ vâng, hiểu rồi thầy. Ok. Dạ. Và lúc này thì tôi sẽ đánh như nha, 0.01 tích vào đây. 0.01 tôi sẽ tăng giá trị này lên 0.02. Ok. Đấy, các bạn có nhìn thấy móng màu đậm chưa? Sau đó thì sẽ copy xuống dưới, Ctrl C, và tôi paste xuống dưới, nó dịch chuyển theo chiều ngang và chiều dọc. Ok. Có nhìn thấy có bóng chưa? Alo? Dạ vâng, nó đậm lên rồi Ok, thầy. nhìn thấy cái chữ của tôi nổi khối cái nét viền đúng không ạ? Và sau đó thì bạn nhấn ok, thì lúc này bạn sẽ thay thế cho tôi một cái biểu tượng như sau, nó là Khánh. Ok, và sau đó thì tôi đã có một chữ Khánh được như này, được không ạ? Alo? Alo? Dạ thấy thầy. Dạ vâng, dạ hiểu rồi thầy Thì ạ. cái phong cách này bạn có thấy là nó có 3 thuộc tính thứ nhất nét 1, nét 2 và cái màu không ạ? Alo? Bạn muốn lưu giữ cái phong cách này không? Để lần sau mình vào mình chỉ việc làm thôi. Thì các bạn nhớ là trong cái phần input của chúng Cái ta này copy vào pattern. Không. Chúng ta phải lưu vào cái graphic style. Cái này là quan trọng này, bạn kéo thẳng trực tiếp này vào trong cho tôi. Nhìn này chưa? Nó ra một cái màu xanh và có đường viền. Sau đó thì lần sau ấy, các thuộc tính của các bạn thì bạn chỉ cần chọn vào một cái text và bạn tích vào đây cho tôi. Phông chữ chả có cái gì cả, đúng không? Các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ đánh một chữ G như thế này chẳng hạn. Và thầy ơi, xong rồi, nhưng mà bây giờ em muốn giống hiệu ứng của chữ G phía dưới thì bây giờ làm thế nào? Bây giờ thì các bạn có nhìn thấy hiệu ứng tôi đã có xong rồi. Thì tôi sẽ thử tích xem có được không nhé. Tôi tích vào đây một cái. Đó, nhìn đâu? Ok, được luôn. Hiểu cái này chưa? Dạ hiểu rồi thầy. Hiểu rồi thầy. Rồi, tiếp theo tôi quay trở lại với cái đấy, thì tôi sẽ cho các bạn xem thuộc tính của chúng ta nâng cấp rất nhiều phiên bản. Ok, chúng ta chọn vào số 40, và như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là tôi sẽ chọn vào appearance, và tôi sẽ chọn vào đầu tiên là một cái mảng màu. Tôi thêm một cái mảng màu, có nhìn thấy cái mảng màu phin là một đó. Tôi sẽ lại thêm một cái mảng màu thứ hai, tôi có hai mảng màu, thì cái mảng màu phía trên đây tôi sẽ chọn vào FX và tôi chọn vào blur, giống như mà tôi đã làm cho các bạn xem. Các bạn có nhìn thấy cái này tôi sẽ làm nhòe ra chưa? Nhìn như này chưa? Nhưng cái phin ở phía dưới của tôi thì tôi lại không chọn vào blur nữa, mà tôi chọn vào offset path. Cái offset path này tôi sẽ làm to ra, nhưng trước khi to ra thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tên là màu trắng. Được chưa? Đấy, các bạn có nhìn thấy màu trắng tôi chưa? Và cái màu trắng này bắt đầu tôi sẽ làm to ra, Ctrl Shift H này, để cho mọi người nhìn. Mọi người nhìn thấy cái màu trắng tôi bị bé lại không ạ? Alo? Dạ thấy rồi. Ok, và lúc này thì tôi sẽ chơi một cái trò như sau, là tôi sẽ chọn vào filter của cái trên là màu đen, thì tôi thấy nó hơi nhiều quá thì tôi giảm độ đi để cho nó bớt nhòe này. Đấy, các bạn có nhìn không? Ok.
Tiếp theo phần phía dưới màu trắng của tôi thì tôi sẽ chọn vào FX, tôi chọn vào Path và tôi chọn vào Offset Path. Thì cái này các bạn có thấy là tôi sẽ cho nó to tầm này được không ạ? Alo. Nó không phải là hình vuông nhá. Hiểu cái này chưa? Rồi, sau khi đã chọn xong thì bắt đầu tôi mới thoát lệnh ra. Đấy ạ. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ tích thẳng vào đối tượng. Nhìn thấy tích thẳng đối tượng nó gồm có hai thuộc tính là cái nền dưới là màu trắng và cái không cần phải chọn vào rasterized nữa mà tôi chọn vào cái trên là màu đen, dưới là màu trắng, và chúng ta chọn vào FX luôn cho nó cho tổng quan của cả hai. Và đây nó sẽ có một cái là pixelate và tôi chọn colorful. Với cái này thì tôi sẽ chọn hiệu ứng là 8, 100, 100, 100%. Tùy theo trường hợp, nếu bạn nhỏ thì những cái chấm này sẽ nhỏ hơn, còn cái này càng to thì sẽ là càng to hơn, nhưng tôi sẽ để là 8 cho các bạn dễ nhìn toán. Ok. Rồi, các bạn có nhìn thấy số chấm của tôi chưa? Alo. Trông chuyên nghiệp hơn hẳn so với thằng vừa rồi là hình vuông to đùng đúng không ạ? Rồi bây giờ muốn thay màu được cho nó không ạ? Thay màu cho nó thì cái phím đầu tiên của chúng ta có phải là phím màu đen không? Ok, thì bây giờ hãy chọn cho nó phím màu gì tùy các bạn, đỏ nhá. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Hiểu không ạ? Xanh nhá. Đó. Và tất nhiên chiêu thức này cũng có thể đánh một chữ khác được. Ví dụ các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Hiểu rồi thầy. Ok, với cái này thì tôi đã trình bày cho các bạn phần số 1 của phần chữ mà chúng ta hôm nay có chữ nét thanh, nét đậm, chữ có nét dày, nét mỏng. Các bạn hãy tìm các cặp tương phản. Và tất nhiên là nhiệm vụ của các bạn về nhà phải tìm cho tôi phần số 1 là tất cả các nội dung như này. Nội dung này để làm gì? Đây, nội dung này. Đây, các bạn nhìn này, nội dung chưa? Chúng ta đã biết là tìm một cái ảnh về sau đó dịch ra thì có phải ra cái này không? Đúng chưa? Yeah. Số 2 là các bạn sẽ bật một cái file mà lần trước tôi đã làm cho các bạn là phông chữ đẹp đây ạ. Các bạn sẽ phải sắp xếp và tạo ra những cái cụm chữ này cho tôi. Có 2 phần trong đây. Một là bạn sẽ phải tạo ra các bố cục như thế này. Có nhìn thấy cái này chưa? Alo? Dạ vâng ạ. Để chúng ta sưu tầm các bộ chữ, nhưng tuyệt đối là không được convert chữ nha. Convert không cần convert. Để làm gì? Chúng ta có thể dùng cho dịp này dịp khác, hình này hình khác. Thì bạn sẽ phải sưu tầm, mỗi người sẽ phải làm khoảng 5-6 cái. Và tiếp theo nữa thì bạn sẽ phải làm cho tôi một cái phong cách nữa, đó là gì? Bạn sẽ phải xếp tất cả phông chữ nào dành cho nét cứng. Nét cứng đi riêng, nét mềm đi riêng, có chân đi riêng, để sau này chúng ta nhìn trực quan, để khi mà chúng ta muốn dùng phông gì thì chúng ta chỉ việc lấy sang làm cho đủ ạ, chúng ta nhanh hơn. Ví dụ có một số cái phông mà đang gọi là có chân mà phông này đẹp rồi, ok, chúng ta chỉ việc tích một cái, biết ngay phông chữ là gì, tên phông đấy. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Dạ rồi. Ok, thì cái bài hôm nay tôi vừa hướng dẫn cho các bạn về cái cách căn chỉnh giá trị đầu tiên khi mà các bạn học về chữ. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi. Ok, và hôm nay có phần nâng cao cho cái việc đó là qua Apparent. Thì trong cái Apparent nó có rất nhiều thứ, bạn nó làm được rất nhiều thứ chứ không phải một thứ đâu ạ. Nha, các bạn nhớ nhá. Ok, và tất nhiên là bài này tôi cũng đã từng dạy một cái phần nhỏ trong cái phần chữ gradient. Đó, thì cũng là một cái cách thôi. Ok, với cái bài này thì các bạn sẽ về nhà luyện tập cho tôi với cái bài tập mà tôi đã giao. Hy vọng rằng các bạn sẽ làm theo từng cụm và chụp màn hình hoặc là lưu giữ những cái phông chữ nào cho đẹp. Để khi mà các bạn muốn làm nhanh thì cái tiêu chí này tôi đang chuẩn bị một cái việc rất là quan trọng là sau khi bố cục chắc rồi thì đến phần chữ. Mà chữ muốn mà có rất nhiều sự lựa chọn thì có phải là chúng ta có một là tự design là sẽ mất rất nhiều chất xám khi bạn đi xem. Hai là bạn sẽ phải là chép lại những cái bộ chữ của người khác thì cũng được, chứ không nhất thiết phải là đây là một bộ chữ đẹp. Ok, nhưng cái bộ chữ này nó lại có một cái là ứng dụng cho Việt Nam rất là khó, bởi vì làm sao? Việt Nam của mình là tiếng Việt, và đôi lúc khi mà dùng tiếng Việt như là bố cục như này thì chữ nó dài ra thì là vỡ trận. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Alo? Dạ vâng, đúng rồi ạ. Không dễ thế đâu, có nhiều người thích ăn sẵn, nhưng mà vấn đề là ví dụ lên trên mạng có đầy, nhưng mà vấn đề là không ăn sẵn được. Nội dung phải là giống như nội dung vừa rồi tôi vừa làm đấy, đó là nội dung thật. Nó dài thế này thì làm nào?
Chết ngay, phần này là toi rồi, không thể cho vào được, đúng không ạ? Đấy là câu chuyện đấy. Phông chữ nước ngoài thì nó dễ, bởi vì nó ngắn, nó không có dấu. Phông Việt Nam có cả dấu này thì mới đau đầu đấy ạ. Ok, về nhà các bạn sẽ tạo ra cho tôi những cái bố cục chữ, rồi sưu tầm những cái bộ phông theo từng ngành nghề, như từ cho nữ giới, cho nam giới, cho những cái ngành nghề hot trong tương lai, hoặc là những cái ngành nghề hiện tại bây giờ, thời trang, mỹ phẩm, nước hoa, đồng hồ, ẩm thực, du lịch, đó, chấm chấm vân vân và mây mây. Ok, và sau đó để đi ra từng cụm chữ một thì làm trong một cái file AI để làm gì? Để sau này khi làm xong rồi chúng ta chỉ việc làm sao đóng gói file package. Tại sao phải đóng gói? Bởi vì khi đóng gói này thì bạn mang trong USB của các bạn, bạn đến một công ty bạn thử việc, bạn làm thì bạn chỉ việc giải nén ra, bạn bật phông chữ lên, nên là khi bạn làm thiết kế, tôi thề các bạn có 4 tiếng thì 2 tiếng sau là bạn được ngồi chơi. Vậy bạn làm nhanh, bởi vì cụm chữ bạn đã sắp sẵn rồi thì tất nhiên bạn kiếm tiền có nhanh không? Bạn làm về thử việc có nhanh không? Alo. Cái này mà có chữ sẵn rồi thì sẽ dễ hơn. Đúng rồi, còn chưa nói là chúng ta lại có bố cục sẵn rồi nữa thì sao? Nào, nếu có bố cục sẵn rồi thì sao? Tốc độ của em có nhanh không? Vâng, đúng rồi. Và các bạn nhớ một điều rằng khi mà các bạn làm cho một cái công ty về truyền thông online thì thường là những cái form chiến dịch chạy quảng cáo trong 1 năm là người ta nên hết rồi. Người ta chỉ việc làm sao thay đổi hình ảnh cái gì đó thì em làm, em mất design rồi thì em chỉ việc thay vào thôi, thì tốc độ của em sẽ cực kỳ ghê gớm. Và tất nhiên em làm cho khách có nhanh không em? Alo? Vâng, cái chữ này ngồi coi nhiều khi người ta khó tính ạ, là coi biết luôn, không biết là kiếm cái phông nào. Đấy thì vậy thì cái phông chữ không biết phông nào thì người ta mới sinh ra một cái việc, đó là hôm trước em có để ý cái mai phông không? Nào, vào cái mai phông cái. Dạ vâng. Biết cái mai phông chưa? Dạ vâng, có ạ, có nhớ tại cái ok đấy. Cái mai phông nó quan trọng còn gì nữa. Vậy thì có phải là chúng ta đi tìm được cái ảnh banner về không? Đúng không? Dạ vâng, đúng. Sau đó thì chúng ta up thẳng cái ảnh lên trên cái mai phông này, thì có phải chúng ta tìm ra tên phông không? Ít nhất là cũng phải tìm ra một cái tên phông gọi là tương tự, đúng không? Đúng vâng, có nhiều cái phông ấy thầy, tức là có cái phông mà nhiều khi không chắc là bên design người ta là thay đổi hay là vẽ thêm. Đúng rồi, nó vẽ thêm. Kiếm được một cái. Nó vẽ thêm chứ, nó phải cách điệu thêm chứ. Bởi sau này chúng ta sẽ đi đến phần là cách điệu thêm phông chữ để làm chúng ta làm thiết kế logo về chữ. Nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Chứ làm gì với những thằng mà nó khó tính nó không dùng phông sẵn đâu, nó phải co giãn chữ các kiểu cơ mà nhá. Ok, các bạn hiểu cái này rồi đúng không? Rồi biết bài tập chưa? Rồi chúng ta bài này tôi sẽ dừng ở đây. Bạn nào có câu hỏi gì nữa không ạ?